Người muốn bổn công chúa ở lại Đại Chu làm hoàng tử phi sao? Lâm Phi Phi là công chúa Ngụy Quốc, nếu điện hạ có thể thu phục cô ta, sẽ giải quyết xung đột giữa hai nước. Không biết hoàng tẩu mời ta đến, có chuyện gì thế? Tỏ thế, hoàng tẩu thực sự là to tròn hơn thanh ngọc. Bát đệ, đang nghĩ gì vậy? Điện hạ, không muốn sao? Sao Triệu Vân lại trâu bỏ vậy? Vừa rồi tỷ nhìn trộm ta và điện hạ cảm giác thế nào? Muội thấy tỷ sao? Muội sẽ có cách giúp tỷ. Điện hạ, ngài chết thảm quá. Nói gì cơ? Ôi trời, ta xuyên không? Không phải có tai nạn xe hơi sao? Ta vừa mới nhận bằng đại học. Ta thực sự đã trở thành bát hoàng tử. Sao ta không thể di chuyển? Đệ muội, lão bát nợ ta 3 vạn lượng bạc vì cờ bạc. Muội có lo lắng không? Tam ca, ta đã trả 20.000 lượng cho điện hạ bằng của hồi môn. Đó chỉ là trả lại tiền lãi của ta. Bây giờ muội phải trả lại 30.000 lượng tiền gốc. Sao lại vẫn còn 30.000 lượng, Tam ca? Nhà vừa có chuyện buồn, cũng tốn khá nhiều tiền. Ta không có khả năng trả nhiều tiền vậy. Hay là, sao không đợi qua tang lễ? Ta sẽ nghĩ cách trả lại. Đệ muội, đêm tân hôn hôm qua, Triệu Ngọc, tên phế vật đó đột ngột qua đời trong lúc say rượu. Ta thấy hắn vẫn chưa quẹt thẻ muội đâu nhỉ? Ngài muốn làm gì? Vì không có tiền trả nợ nên... Đệ muội à, có muốn thân thể trả nợ không? Triệu Thụy, ngươi là hoàng huynh, sao dám xúc phạm đến đệ ruột? Ngươi không sợ phụ hoàng biết à? Trên đời ai không biết Triệu Vân là phế vật không thể bù đắp. Ôi trời, nếu cứ tiếp tục... Ôi trời, nếu hắn không chết, cô cũng khác gì quá phụ. Nhưng nếu cô theo bản vương đảm bảo đêm nào cũng cày cúc nhiệt tình, làm cô hạnh phúc như thần tiên trả tốt sao? Ta sẽ không bao giờ để người bắt nạt, thực hiện một hành động nguy hiểm như vậy. Nếu cô bị tổn thương, ta sẽ thấy đau khổ lắm. Cô đừng có rượu mời không uống. Ta sẽ làm điều đó với cô trước mặt Triệu Vân đã chết. Dừng lại, dám động vào nữ nhân của ta, ngươi muốn chết phải không? Triệu Thụy, dám chạm vào nữ nhân của ta, người muốn chết. Hoàng đệ, ta không muốn chết. Làm ơn để ta đi. Ta đảm bảo sẽ không bao giờ bắt nạt cô ấy. Ta mà làm vậy nữa, ta sẽ tuyệt tử tuyệt tôn, không cần đợi đến ngày mai. Hiện tại, ngươi sẽ tuyệt tử tuyệt tôn luôn. Đừng mà, dừng lại. Điện hạ không sao chứ? Có chuyện gì thế? Phụ hoàng, bát đệ hắn giả chết. Hắn muốn nhi thần biến thành thái giám. Nghịch tử, say rượu chết trong đêm tần hôn. Chấm mất mặt hết rồi. Giờ con dạ quỷ gây rối, ngươi còn muốn hại chết hoàng huynh. Phụ hoàng, nhi thần đã được Diêm Vương đưa trở lại. Diêm Vương nói với nhi thần bị đầu độc đến chết. Vì vậy, cho nhi thần trở về để báo thù. Ngươi là người, không phải ma. Hoàng tẩu nếu không tin, có thể đến ôm ta một cái. Tên phế vật này bảo ôm nó thì ôm à? Cô là nữ nhân của bản vương hay là của tên phế vật đó? Điện hạ, thần thiếp chỉ giúp ngài. Hoàng tẩu, không sao chứ? Triệu Thụy, đừng tưởng ngươi nổi nóng với hoàng tẩu.
là có thể che đậy sự thật, ngươi đã hại chết ta. Phụ hoàng, Nhi thần tuyệt đối sẽ không làm mấy chuyện hại đến huynh đệ mình. Chắc chắn hắn cố tình giả chết để dùng điều này vu khống Nhi thần. Ngươi còn không thừa nhận. Nếu đã như vậy, chúng là hãy cược. Ngươi dám không? Ngươi muốn cược thế nào? Bản vương từ cõi chết trở về. Ở cõi chết này, ác quỷ để người phàm trải qua kiếp nạn trào dầu. Vậy chúng ta hãy thử xem ai nhúng vào chảo dầu lâu hơn. Cái gì? Cho vào chảo dầu? Sao nào? Chẳng lẽ Tam ca sợ quá? Không dám. Nực cười. Ai không biết Triệu Vân ngươi nhìn thấy chuột còn sợ chết khiếp. Ta phải sợ ngươi sao? Được. Vậy cứ quyết vậy đi. Nếu đã như vậy, hai người hãy thử xem. Nghịch tử, nếu ngươi dám lừa chấm, chấm giáng ngươi làm dân thường, lưu đày đến lĩnh Nam. Nàng đi giúp ta chuẩn bị nhé. Này, không thể. Thần thiếp hiểu rồi, thần thiếp đi chuẩn bị ngay. Hãy bắt đầu luôn đi. Ai trong chúng ta trước đây? Này, Tam ca, không phải sợ rồi chứ? Ngươi là hoàng tử, lúc chiến đấu sao có thể dám bỏ chạy khỏi chiến trường? Làm vậy sau này, sao có thể giữ vững một phương? Thử thách bắt đầu đi. Tam ca, còn chờ gì nữa? Ngươi khởi xuống cuộc thi này trước. Tất nhiên là ngươi nên đi trước. Tam ca, thế thì mở to mắt ra xem đây. Điện hạ, xin đừng lo lắng. Diêm vương đã nói rồi, ta sống tích đức làm việc thiện, không ai làm tổn thương ta được. Hơn nữa, chảo dầu này có là cái gì? Sao có thể? Sao lại không làm sao hết? Tam ca, đến lượt ngươi. Ngươi thường tự nhận là người dũng cảm nhất Đại Chu. Sao thế? Ngươi không có đủ dũng khí. Ngươi đang giữ một phương. Rõ ràng là ngươi đang lừa dối phụ hoàng. Ngươi muốn chết sao? Ta sẽ vạch trần thủ đoạn của ngươi ngay bây giờ. Điện hạ, xin đừng thể hiện. Cô đang bảo vệ nó sao? Được, bản vương sẽ cho cô thử trước. Điện hạ, ta không muốn. Điện hạ đừng mà. Điện hạ, ta không muốn. Sao cô dám không vâng lời ta? Phụ hoàng, những gì Tam ca làm chỉ đơn giản là lừa dối. Bài kiểm tra này phải do chính người thực hiện. Cái này, phụ hoàng. Được rồi, đi thôi. Ngươi vẫn còn trẻ, lòng can đảm vẫn cần được rèn luyện. Nhưng chấm cũng tin ngươi sẽ không làm điều gì tổn hại đến huynh đệ mình. Lão hoàng đế rất quyết tâm bảo vệ Triệu Thụy. Tốt hơn là ta nên suy nghĩ lâu dài. Vì phụ hoàng đã lên tiếng. Vậy phần thi này, quên đi. Tinh thần này xứng đáng là con của ta. Nhưng một bên mạnh hơn thì sẽ cần đàn áp một chút. Nếu không thì không có kịch hay để xem. Vân Nhi, người sống trở về. Chấm thấy ngươi có vẻ hơi khác so với trước đây. Mặc dù hôm nay ngươi đã thắng cuộc thi, nhưng trước đó ngươi đã làm ra những việc làm mất mặt Đại Chu. Chấm phạt ngươi 3 năm lương bổng. Ngươi có ý gì không? Nhi thần không có ý gì. Được rồi, cuộc thi hôm nay kết thúc. Tất cả giải tán đi. Cùng tiễn phụ hoàng. Đừng nghĩ sẽ hiệu quả nếu ngươi chỉ giả vờ làm ma. Phụ hoàng yêu ta nhất, ngươi làm được gì? Ta cảnh báo ngươi.
3 vạn lượng bạc ngươi nợ ta, cộng cả lãi. Nếu ngươi không trả cả gốc và lãi, ngươi sẽ chết. Ngươi yên tâm, ngươi chưa chết, sao ta chết được? Dám tán tỉnh Triệu Vân, cô muốn chết. Ta đánh chết cô. Nếu dám về Tiêu gia phản nàn, ta sẽ bán cô vào Thanh Lâu. Cô nghe chưa? Điện hạ, Triệu Vân còn có thể thương hại ta, sao ngươi lại làm vậy với ta? Lão Tam, đại ca, huynh đến rồi. Còn không cút. Đại ca, nói, tại sao Triệu Vân đó vẫn chưa bị đầu độc chết? Đại ca, đệ cũng không ngờ, mạng của hắn còn cứng đầu hơn mạng của mẫu thân hắn. Giết bà ta còn dễ hơn nhiều Triệu Vân. Hắn chắc chắn sẽ tìm cách báo thù. Phải thủ tiêu hắn càng sớm càng tốt. Đại ca, chúng ta hợp lực. Đó là người tài năng nhất ở Đại Chu, số 1 Đại Chu, còn phải sợ một kẻ hèn nhát sao? Liên minh Ngụy và Chu sẽ sớm thôi, rồi chúng ta sẽ có cơ hội tốt thịt hắn trong một đòn. Lão Tam, nói như vậy, sứ đoàn Ngụy quốc là trưởng công chúa Lâm Phi Phi. Cô ta là mỹ nhân lạnh lùng nhất số 1 Ngụy quốc. Nếu ngươi có thể giúp ta có được cô ta, vậy hai Ngụy quốc và Chu sẽ là người một nhà. Giang Sơn, mỹ nữ vẫn phải thuộc về ta. Đồ cổ này không tồi nhỉ? Tần Vũ, sao nàng nhìn ta vậy? Điện hạ, thần thiếp không hiểu, sao điện hạ lại bảo thần thiếp đổ giấm vào chảo dầu? Bàn tay của điện hạ vẫn ổn, nhưng bàn tay của Triệu Thụy, nàng không biết điều này rồi. Nào, để ta giải thích cho. Giấm đó có nhiệt độ sôi thấp hơn dầu, vậy nên dầu sôi nhưng thực chất là giấm sôi. Ta nghĩ tên Triệu Thụy đó, hắn chắc để ta thử trước, vậy nên khi ta cho tay vào thì vẫn ổn. Đợi một lúc dầu sôi thần, tay Triệu Thụy mà cho vào, bỏng giấy. Cảm giác đó, hóa ra là thế. Mặc dù ta không hiểu điện hạ đang nói gì, nhưng điện hạ lợi hại thật. Thần thiếp cảm thấy điện hạ rất khác trước đây. Tần Vũ, nàng chưa thử bị ta quẹt, sao biết khác? Điện hạ, ngài cứ trêu ta. Được rồi, Tần Vũ, nàng yên tâm, từ giờ trở đi, ta chắc chắn sẽ bảo vệ nàng, không bao giờ để tên Triệu Thụy bắt nạt nàng. Điện hạ tốt với ta quá. Chỉ là hoàng tẩu không biết có việc gì không? Đúng vậy, Triệu Thụy này chắc chắn sẽ không buông tha. Nhưng cũng phải nói lại, giờ chúng ta phải lo cho mình trước đã. 3 năm này, không biết chúng ta tiết kiếm được những gì. Những gì còn lại, chỉ còn lại bao nhiêu? 1 đồng xu. 1 xu. Không phải chứ, dù sao ta cũng là hoàng tử, sao lại đến mức chỉ còn 1 xu? Điện hạ, ngay từ đầu ngài đã không được ưu ái, còn thường xuyên đến sòng bạc. Đồng xu này là của hồi môn của thần thiếp bán đi, giữ lại 1 đồng sau khi trả nợ. Được rồi, Thanh Ngọc, vậy thì đưa ta đồng xu này. Điện hạ, ngài sẽ không đến sòng bạc chứ? Nói gì vậy? Ta bảo nàng, Triệu Vân ta bắt đầu từ hôm nay sẽ là kẻ thù không đội trời chung với cờ bạc và chất cấm. Chất cấm là gì? Thứ đó hại người. Nàng không cần biết. Dù sao, ta sẽ dùng đồng xu này để kiếm lại toàn bộ của hồi môn cho nàng.
Dù biết điện hạ lại đang khoe khoang, nhưng điện hạ dường như đã thực sự trở nên khác biệt so với trước đây. Khoe khoang. Thanh Ngọc nàng sẽ thấy không quá 3 ngày ta sẽ kiếm về 100.000 lượng, để nàng không phải chịu khổ nữa. 100.000 lượng. Điện hạ, cô bán cả cái phủ này đi cũng không có giá đó. Vậy sao? Ta sẽ cho nàng thấy ý tưởng thông minh của riêng mình. À đúng rồi, Thanh Ngọc, ngày mai hãy đi cùng ta. Thanh Ngọc, nàng nói xem, giờ không còn sớm nữa, chúng ta có nên đi? Bát hoàng tử, đây là nơi quan trọng trong hoàng cung, không thể xâm phạm. Xâm phạm? Ta chỉ muốn đến cục giám sát đốt thứ gì đó. Cầu đỗ tài ngươi, sao dám ngăn ta? Bát hoàng tử, không vào được là không vào được. Tốt nhất là ngươi nên quay lại. Đồ cầu đỗ tài này, tại sao các hoàng tử khác có thể vào được? Tại sao bản vương không thể vào được? Bát hoàng tử, trong hậu cung này có ai không biết ngươi là thái giám không có quyền lực, còn không bằng một hoạn quan như bọn ta. Ta sẽ đợi đến ngày người có khả năng nối dõi cho Đại Chu. Tự nhiên ta sẽ không ngăn cản người. Nếu như vậy, đời này đừng bao giờ nghĩ đến việc vào được cục giám sát này. Được, vậy mở mắt ra và nhìn. Hóa ra điện hạ không phải là thái giám. Sao có thể? Tất cả các người cùng nhau cũng không bằng ta. Đúng rồi, người có biết làm thế này không? Bát hoàng tử, rõ ràng ngươi đang làm nhục nô tài. Làm nhục ngươi thì sao? Nếu có năng lực, các người cũng có thể làm cho ta. Bát hoàng tử, nô tài là người của đại hoàng tử. Ngươi dám đối xử với nô tài như vậy, ngươi không sợ đại hoàng tử sao? Một tên cẩu nô tài, ta có giết người. Đại hoàng tử có thể làm gì ta? Tên phế vật người, ngay cả khi ta để ngươi vào, ngươi có thể làm được gì? Ta muốn làm lưu ly. Thế nào? Ngươi muốn làm lưu ly? Kỹ thuật làm lưu ly chỉ có ở nước láng giềng Đại Ngụy. Chỉ dựa vào ngươi cũng đòi làm lưu ly, đúng là trò đùa. Ngươi không tin? Vậy chúng hay cá cược. Cược cái gì? Nếu ta làm ra lưu ly, ngươi quỳ xuống đất và hét 100 lần. Đại hoàng tử là tên phế vật. Tất nhiên rồi, nếu ta không làm được, ta quỳ xuống và hét lên ta là phế vật 100 lần, thế nào? Được, ta hứa với ngươi, nhưng ngươi chỉ có 1 canh giờ. Nửa canh giờ là đủ. Tránh đường. Điện hạ, ngài biết làm lưu ly. Ta có bằng tiến sĩ kép về hóa lý. Thua một tên thái giám được sao? Điện hạ, tiến sĩ kép là gì? Thanh Ngọc đang thực sự muốn biết. Hôn ta. Ta nói cho điện hạ, ngài chỉ biết bắt nạt thần thiếp. Có vẻ như Thanh Ngọc thực sự không thích bản vương. Bỏ đi. Ta đây. Điện hạ, sao thần thiếp dám khinh thường ngài? Thanh Ngọc, màu hồng trên miệng nàng ngon quá. Điện hạ, cứ chiều ta. Ta không chọc nàng nữa. Tiến sĩ kép là nó tương đương với thái sư của Hàn Lâm Viện Đại Chu. Đó, tạm thế, tầm thường thế. Cái gì? Thái sư sao? Tất nhiên rồi. Nào, nhanh giúp ta một tay nhé.
Lát nữa nàng sẽ biết sự lợi hại của phu quân. Bát hoàng tử, đừng nói nô tài coi thường. Ra nhanh như vậy, mới có nửa giờ thôi mà. Có thể làm được cái gì chứ? Nghĩa phụ, chắc bát hoàng tử cũng biết mình là phế vật, nên tự động ra nhận thua. Nghĩa phụ, ngài đại diện cho đại hoàng tử. Hắn dám xúc phạm đại hoàng tử, không thể dễ dàng tha được. Bát hoàng tử, sao không quỳ xuống, tự hét lên 100 lần mình là phế vật? Dựa vào ngươi, đúng là một lũ hoạn quan ngốc. Thanh Ngọc, ra đây đi, làm mù mất bọn hoạn quan này. Thực sự đã làm ra lưu ly. Thế nào? Còn không quỳ xuống? Hét 100 lần. Đại hoàng tử là phế vật. Bát hoàng tử và không điện hạ. Nô tài, nô tài. Sao nào, còn muốn mặt mũi sao? Bát hoàng tử điện hạ, nô tài xin ngài, có thể đổi sang cái khác. Nô tài tự tát 100 lần, ngài thấy được không? Vậy thì nhanh tát đi. Đánh xong, bản vương có thể xem xét. Không nhanh lên. Nô tài không phải người. Nô tài sai rồi. Nô tài đã sai. Nô tài đã sai. Nô tài không phải người. Nô tài sai rồi. Được rồi. Sau này ngươi gặp bản vương, quỳ xuống sủa tiếng cho ta. Vâng, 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 vâng. Thằng nhóc Triệu Vân, bắt nạt ta quá đáng. Ta phải để đại hoàng tử giết ngươi. Gọi tất cả các doanh nhân trong thành cho ta. Cứ nói bản vương có thứ lưu ly đệ nhất thiên hạ muốn bán, thuộc hạ sẽ làm ngay. Bát hoàng tử của Đại Chu, Triệu Vân, nói có lưu ly đệ nhất thiên hạ muốn bán. Ai cũng biết công nghệ làm lưu ly ở Đại Ngụy ta là giỏi nhất thiên hạ. Đại Chu cũng dám đứng ra tranh sao? Vậy công chúa có ý gì? Đi, đến đó xem thứ đó có gì tốt. Các vị, hôm nay gọi mọi người đến, ta muốn bán đấu giá lưu ly do chính ta tự làm, loại lưu ly tốt nhất thiên hạ. Lưu ly tinh khiết như pha lê, ngay cả lưu ly trong hoàng cung Đại Ngụy cũng kém xa. Công tử, lưu ly này có thật không? Chắc chắn là lưu ly ở Đại Ngụy lan tới Đại Chu. Người chắc chắn là tên trộm. Bát hoàng tử, ta sẵn sàng trả 1000 lượng. Khoan đã. Bát hoàng tử, thứ này rõ ràng được thợ thủ công làm, nhưng ngươi lại nói ngươi làm. Ngươi không biết xấu hổ sao? Vị công tử này, lưu ly này là do ta ở bên chứng kiến phu quân ta làm ra nó. Sao lại nói là do thợ thủ công làm ra? Ai mà không biết lưu ly thiên hạ đều xuất phát từ Ngụy quốc. Các quốc gia khác đơn giản là không có loại công nghệ này. Ngươi muốn kiếm tiền cũng không sao, nhưng đừng dát vàng lên mặt. Chẳng phải sẽ khiến người ta cười lớn sao? Công tử, đô gia, chưa thấy ai vô sỉ như ngươi. Các ngươi, Thanh Ngọc, sao phải bận tâm đến mấy tên mù? Chó chỉ biết cắn người, cẩn thận gặp cho dại đó. Ngươi chỉ là một hoàng tử thái giám, sao ngươi dám sỉ nhục ta? Ta không thể. Lẽ nào một cô nương da rẻ hồng hào làm được sao? Ngươi, cơ ngực cũng khá phát triển đó. Đừng giữ giận vậy. Ngươi chạm vào một nam nhân trưởng thành như ta,
Lẽ nào ngươi thích Long Dương sao? Long Dương của ta chưa có danh hiệu, nhưng vũ khí của ta quả thực rất mạnh. Tại sao cô không sờ thử xem? Hỗn xược, sao ngươi dám thổ lỗ? Có biết cậu chủ ta là ai không? Bát hoàng tử, hôm nay ngươi làm nhục ta, cũng không thể thay đổi ngươi là tên ăn trộm. Ngươi đang ở đây kiếm cớ vì không có tiền sao? Có tiền thì lấy ra. Nếu không có tiền thì hãy ra ngoài. Đừng hét lên ở đây. Ai nói ta không có tiền? Ta trả 30.000 lạng cho lưu ly thượng hạng này. Chỉ 30.000 lượng, còn muốn lấy thứ tốt nhất thiên hạ. Người nghĩ hay vậy. Các vị, có ai sẵn sàng trả giá cao không? Hãy đánh vào mặt tên này đi. Ta sẵn sàng ra giá 35.000, 40.000. Bát hoàng tử điện hạ, ta trả 50.000 lượng. Ai dám tranh với Vương thị, tức là kẻ thù của Vương thị. Điện hạ, người này chính Triệu Cường, đô là thân cận của Triệu Thụy, thay xe sang như thay áo. Không ai dám xúc phạm hắn. Triệu Thụy, Thanh Ngọc, chúng ta có thể tận dụng cơ hội này để kiếm tiền. Ta không thể để mất một món hàng chất lượng thế này. Việc này thật là phí tiền. Ta sẽ trả 70.000 lượng. Tốt, ta tuyên bố món đồ lưu ly hàng đầu này thuộc về Triệu Cường đô la. Cảm tạ Bát hoàng tử điện hạ. Xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video. Ta phải dành cái này cho Tam hoàng tử, giúp hắn hạ gục Triệu Vân. Bát hoàng tử, giá của ta cao hơn của hắn, sao không bán cho ta? Đừng nói 70.000, cho dù 700.000 lượng, bản vương sẽ không bao giờ bán cho người mù. Được rồi, đấu giá kết thúc, giải tán đi. Người cứ chờ xem, 3 ngày nữa liên minh. Ta muốn người quỳ xuống xin lỗi ta. Muốn ta quỳ xuống, xem ngươi có đủ tư cách không. Cứ đợi xem. Nàng giữ lấy. Hóa ra ta đã sai. Điện hạ không hề khoe khoang. Chỉ một ngày đến một xu thành 50.000 lượng. Điện hạ lợi hại quá. Đây chưa là gì. Đúng rồi, nàng ở nhà đợi ta. Ta ra ngoài một lát. Điện hạ. Thanh Ngọc, nhìn xem, đây là gì? Của hồi môn của thần thiếp. Điện hạ, ngài đã chuộc nó về. Tất nhiên rồi, ta chưa bao giờ thất hứa. Đi, hãy đi. Để ta đeo cho nàng. Điện hạ. Thanh Ngọc, nàng đẹp quá. Điện hạ. Thần thiếp vẫn chưa được điện hạ điền vào chỗ trống. Hy vọng điện hạ sẽ nhẹ nhàng. Vẫn còn nguyên tem sao? Đúng là phúc phận của ta mà. Nàng đừng lo, bản vương sẽ rất nhẹ nhàng. Người nói đây là lưu ly tốt nhất thiên hạ. Nó được Triệu Vân làm ra bằng cách đánh cắp công thức của Ngụy Quốc. Đúng, phụ hoàng.
Nhi thần đã yêu cầu thần thợ vô kỵ làm ra lưu ly như của Đại Chu, nhưng hóa ra chỉ mới phát minh ra công thức, đã bị lão bát lấy trộm. Nếu phụ hoàng không tin, Chu đại nhân, xin vui lòng vào. Tốt, Thụy Nhi, ngươi quả nhiên đã mời được thần thợ vô kỵ đến. Tiên sinh, chấm, hoàng đế Đại Chu, ta được tam hoàng tử mời đến Đại Chu. Công thức lưu ly đang được phát triển cẩn thận, nhưng lại bị kẻ xấu đánh cắp, biến nó thành của riêng. Mong bệ hạ cho ta một lời giải thích. Phụ hoàng, Nhi thần có thể làm chứng cho Chu đại nhân. Triệu Vân này đã đánh cắp lưu ly, khác gì ép buộc Chu đại nhân rời bỏ quốc gia. Thực sự đáng kinh tởm. Bệ hạ, bát hoàng tử đột nhập vào mà không được phép, còn phong tỏa lại không cho ai vào nhìn, còn chửi đại hoàng tử như rác rưởi, còn nói cho dù bệ hạ có đến đây cũng không quản được. Giỏi lắm nghịch tử. Người đâu? Truyền chỉ. Truyền bát hoàng tử vào điện. Không biết phụ hoàng cho gọi Nhi thần là có việc gì? Nghịch tử, người đã ăn trộm công thức lưu ly của thợ thủ công, đáng tội gì? Phụ hoàng, Nhi thần ăn cắp công thức lưu ly của thợ thủ công khi nào? Bát đệ, ngươi thật là cứng đầu. Sao ngươi dám nói dối trước mặt phụ hoàng? Ta nghĩ ta nên đánh ngươi 80 gậy trước, để ngươi hiểu tội lừa dối hoàng đế là gì. Phụ hoàng, Nhi thần cho rằng những gì tam đệ nói là hoàn toàn đúng. Theo lời đại ca Tam ca, nghĩa là lưu ly này được làm ra bởi tên thợ thủ công nhảm nhí này. Ngươi dám sỉ nhục Chu vô kỵ ta, đây là cách Đại Chu đối xử với khách sao? Vân Nhi, nếu ngươi thực sự đã làm vậy, chấm cũng không chịu được. Ngươi phải quỳ xuống xin lỗi thần thợ vô kỵ. Phụ hoàng, Chu vô kỵ nói rằng nhị thần đã ăn trộm công thức của hắn để làm ra món lưu ly này, đúng là không biết xấu hổ. Nhi thần thấy hắn nên quỳ xuống nói ra ai là kẻ đứng sau. Bát đệ, ngươi đang khoe khoang phải không? Ngươi thật kiêu ngạo. Nào, nói với hắn, thần thợ thủ công tượng trưng cho điều gì? Bát hoàng tử, thần thợ thủ công là thợ thủ công giỏi nhất thiên hạ. Ngay cả các hoàng đế của 7 vương quốc cũng phải nhường 3 phần. Nếu Đại Chu ta được thần thợ giúp đỡ, cống hiến 10 năm, Đại Chu ta có thể đứng đầu trong tất cả các liên minh quốc gia. Đó là sức mạnh của thần thợ thủ công. Vậy sao? Vậy ngươi có dám cá cược với ta không? Cá cược? Ngươi muốn cược thế nào? Vì tất cả các ngươi đều nghĩ ta ăn cắp công thức của hắn. Được, ta sẽ làm cùng hắn. Nếu lưu ly của ta tốt hơn của hắn, vậy chứng tỏ các ngươi đang vu cáo cho ta. Lão Bát, ngươi điên à? Quan trọng gì có điên hay không? Ta chỉ hỏi ngươi có dám cược không? Tất nhiên rồi. Nếu ta thua, ta sẽ tự nguyện bị giáng làm dân thường. Nhưng nếu ta thắng, vậy ta phải nhờ Tam ca chịu phạt 80 gậy đã nói. Cái gì? Đòi đánh ta 80 gậy? Được, nếu đã như vậy, chấm cũng muốn biết sự thật về vấn đề này. Hãy bắt đầu cuộc cá cược này đi. Được thôi phụ hoàng, Nhi thần nhất định sẽ để hắn lòi đuôi cáo ra. Bát hoàng tử, ai trong chúng ta thì trước? Tốt nhất người trước đi, nếu không ta trước lại đốt mắt mọi người, sẽ khiến người choáng ngợp. Có thể ngươi sẽ phải tìm một nơi để trốn và không dám ra ngoài nữa. Trời cao đất dày. Đẹp quá. Bệ hạ, đây là món lưu ly ta dùng hết sức làm ra. Xin bệ hạ xem qua. Được, mang lên đây. Cùng màu sắc, rất giống nhau, có thể phân biệt. Vân Nhi, có vẻ như người đã tạo ra lưu ly chất lượng hàng đầu đó dựa trên sự khéo léo của thần thợ thủ công, phải không?
Phụ hoàng, người nói sai rồi. Là thợ thủ công này làm theo công thức của nhi thần. Nhưng cũng phải công nhận, Chu Vô Kỵ này, hắn khá có khả năng. Bát hoàng tử, lưu ly tinh tế như vậy, được thực hiện bởi chính người thợ bậc thầy. Đâu phải có chút kỹ năng là được. Người nói thực sự không biết xấu hổ. Cầu đô tài, mắt nhìn chỉ đến vậy. Ồn ào cái gì? Ta phải hỏi vị thần thợ thủ công này, món lưu ly người dùng hết sức làm ra đã đạt đến giới hạn của mình chưa? Rồi, vậy thì sao? Vậy ta muốn nói, những gì ta làm tiếp đây, nếu lấy ra, sợ sẽ làm bố bắt chó của ngươi. Trên đời sao có những thứ đẹp như vậy? Lẽ nào ngươi là thần tiên hạ phàm? Triệu Vân, chắc ngươi đang giàn lận. Tránh ra, không được chạm vào vật thần. Chu đại nhân, ngươi. Bát hoàng tử, xin nhận ta làm đệ tử. Chu đại nhân, ngươi đang làm gì thế? Lại nhận tên phế vật này làm thầy, không thấy sai sao? Có gì không được? Món đồ của bát hoàng tử hơn của ta vạn lần. Bát hoàng tử, xin nhận tiểu nhân làm đệ tử. Ta cũng bị lừa. Cả đời này ta sẽ theo ngài. Đủ rồi. Vì sự chân thành của ngươi, ta sẽ nói với bệ hạ, để ngươi làm thợ bình thường, tương lai cần xem người thể hiện. Tạ đại sự. Chúc mừng phụ hoàng, thần thợ Vô Kỵ này được các quốc gia săn đón sẽ phục vụ cho đại chu chúng ta. Tốt. Vân Nhi, ngươi đã lập công lớn cho đại chu. Chấm càng ngày càng thấy thích ngươi. Sau này, vị trí thái tử, chấm sẽ cân nhắc ngươi. Không được, không được. Phụ hoàng, hắn có tiềm năng gì? Phụ hoàng, vị trí thái tử do phụ hoàng quyết. Nhi thần đã thể hiện được khả năng của mình, có nên trả lại công bằng cho nhi thần không? Bệ hạ, ta cũng được người khác lừa dối. Thụy Nhi, ngươi còn gì để nói không? Phụ hoàng. Tam ca, ngươi đã nói xấu ta, ta sẽ tính sổ với người sau. Nô tài to gan, sao người dám nói xấu ta? Đúng là tìm chết. Điện hạ, nô tài bối rối trong giây lát, sao ngươi còn dám rảo biện? Điện hạ, nô tài bối rối trong giây lát. Đại ca, ta nhớ tên cẩu nô tài này là người của ngươi. Vậy ngươi cũng phạm tội lừa dối hoàng đế. Bát đệ cứ đùa, sao ta có thể lừa dối phụ hoàng? Ngươi thấy đúng không, cẩu nô tài? Chuyện này không liên quan gì đến đại hoàng tử. Bát đệ, bây giờ ngươi có hài lòng không? Vãi đạn thật. Nói giết là giết, đúng là tàn nhẫn. Có vẻ như Triệu Thụy còn kém tên đại ca này xa. Đại ca cứ đùa, ta có hài lòng không không quan trọng. Quan trọng là phụ hoàng có hài lòng không. Đủ rồi. Nô tài như vậy, chết cũng đáng. Chấm tin các ngươi đều trung thành với chấm. Giống như Thụy Nhi, phụ hoàng thánh minh. Phụ hoàng thánh minh. Quả nhiên phụ hoàng vẫn yêu mến ta, sao có thể đổ lỗi cho ta? Tam ca, giờ ngươi nên nhận thua rồi phải không? Cái gì mà nhận thua? Đừng bắt ép quá đáng. Phụ hoàng, chuyện này ngươi phải làm chủ cho nhi thần. Bệ hạ, nếu không trừng phạt tam hoàng tử, trả lại công đạo cho bát hoàng tử, thần có thể làm việc cho đại chu. Nếu đã như vậy, Thụy Nhi, ngươi sẽ phải chịu đựng một chút. Phụ hoàng không cần lo lắng cho nhi thần. Nhi thần chấp nhận. Người đâu? Dẫn đi. Có nhanh quá không phụ hoàng? Vân Nhi, người đã lập đại công cho đại chu, chấm phong ngươi làm vương gia. Ngươi có ý gì không? Nhi thần nghĩ đây là chuyện giữa công chúa Lâm Phi Phi của Ngụy Quốc và sứ đoàn của cô ấy. Nhi thần nghĩ bát đệ nên đảm nhận việc này. Không được. Công chúa Lâm Phi Phi của Đại Ngụy có tính cách lập dị, sẽ thấy khó chịu nếu bát hoàng tử vô tình xúc phạm Lâm Phi Phi. Chẳng phải sẽ gánh thêm tội danh phá hủy liên minh hai nước. Đại hoàng tử, người thật xấu tính. Đại hoàng tử ta
Vì phụ hoàng phân ưu, lẽ nào không được sao? Ngươi, được rồi, không phải là tiếp sứ đoàn Đại Ngụy sao? Ta tiếp. Vân Nhi, ngươi phải thật cẩn thận. Chuyện tiếp đón phái đoàn Ngụy quốc, chấm sẽ giao cho ngươi. Tạ phụ hoàng. Triệu Vân, đợi đến khi ta thủ tiêu ngươi với sự trợ giúp của Ngụy quốc, sau đó ta thịt đốt Triệu Thụy, xem ai dám tranh ngai vàng với ta. Thanh Ngọc, điện hạ. Thế nào rồi? Triệu Thụy có làm khó chàng không? Chỉ là Triệu Thụy không thể làm gì ta. Đông Bồ, ngươi đi sắp xếp một phòng để Vô Kỵ sống ở đó. Chu Vô Kỵ, điện hạ phải chăng hắn? Đúng rồi, thần thợ thủ công này là đệ tử ta mới thu nhận, và nàng sẽ sớm được phong làm hoàng phi. Phong hoàng phi sao? Điện hạ, lẽ nào ngài được phong vương? Đúng rồi. À, phụ hoàng còn giao một việc vặt, đón công chúa Đại Ngụy. Đợi hoàn thành việc này, ta sẽ được phong vương. Chúng ta không phải lo tên Triệu Thụy đó nữa. Điện hạ, nhưng nghe nói Ngụy công chúa này cực kỳ khó đối phó. Nếu như Thanh Ngọc, nếu nàng cảm thấy không ổn, thế ngày mai đi với ta, có gì cho ta lời khuyên. Được. Truyền phái đoàn Đại Ngụy vào điện. Công chúa Đại Ngụy này nhìn nét phết. Có điều, sao nhìn quen vậy? Công chúa Lâm Phi Phi Ngụy quốc bái kiến bệ hạ. Công chúa dẫn phái đoàn đến Đại Chu ta là có chuyện gì? Ta đến đây lần này, đầu tiên là thảo luận với quý quốc ai sẽ là người đứng đầu liên minh. Thứ hai, quý quốc thua trận biên giới trước đó. Vì thế, hy vọng Hoàng đế Chu quốc sẽ nhường 3 tòa thành cho Đại Ngụy ta. 3 tòa thành, Đại Ngụy cô có quá phận không? Vậy thì sao? Từ xa xưa, thắng làm vua thua làm giặc, người chiến thắng có tất cả. Nếu Đại Chu không phục, thì đấu lại. Chu Hoàng đế, đừng quên, sức mạnh quốc gia của Đại Chu đang yếu cần ta liên minh. Mà mấy năm nay Đại Ngụy ta được ông trời phù hộ. Sức mạnh quốc gia tăng mạnh, binh cường, mã khỏe, dù chúng ta có chiến đấu thế nào cũng không thể thua. Khi đó 10 thành trì sẽ được nhượng lại. Đại Ngụy đừng ép người quá đáng. Bệ hạ đừng tức giận. Hãy nhìn vào liên minh hai nước. Bổn công chúa sẽ đưa ra 3 câu hỏi. Nếu các ngươi trả lời đúng một câu, chúng ta sẽ trả lại một thành trì. Nếu trả lời đúng tất cả các câu, Đại Ngụy ta sẽ rút khỏi biên giới. Nghĩa là Đại Chu đại thắng, lấy lại thành trì. Ngược lại, Đại Chu phải nhường thêm 6 thành cho Đại Ngụy và xưng thần trước Đại Ngụy. Đại Ngụy chúng ta sẽ dẫn đường chỉ lối. Được. Khẩu khí lớn đó. Xem thường Đại Chu không có ai sao? Con trai, ngươi là người tài năng nhất Đại Chu, dạy cho họ một bài học. Đại Ngụy chắc hẳn đã chuẩn bị sẵn. Nếu ta ép mình ra mặt, sẽ không thể trả lời được. Không phải sẽ mất mặt sao? Phụ hoàng, giết gà cần gì dùng đến dao mổ trâu. Nhi thần nghĩ bát đệ là người phụ trách tiếp đón phái đoàn Ngụy quốc. Bát đệ nên đứng ra chiến đấu trước. Nhi thần không cần sự nổi tiếng này. Được, Vân Nhi, vậy ngươi phải đối mặt với Đại Ngụy. Dạ, phụ hoàng. Công chúa, Triệu Vân xin chào. Ngươi chính là tên thái giám bất lực không lên nổi. Ngươi cũng xứng tiếp đón bổn cung. Công chúa Đại Ngụy, đừng có quá đáng. Sao nào? Bổn cung nói sai sao? Công chúa, có vẻ ta chưa hề xúc phạm cô. Sao mới đến cô lại hành động như vậy? Chưa bao giờ xúc phạm. Triệu Vân, bổn cung nói rồi, vào lúc bàn chuyện liên minh hai nước sẽ để ngươi quỳ xuống xin lỗi. Sao nào? Ngươi còn dám nói chưa xúc phạm bổn cung? Ta nhớ rồi. Hóa ra là bị công tử cơ ngực phát triển đó. Và còn nữa, cô mặc quần áo của phụ nữ, nhìn khá đẹp. Sao ngươi dám trêu chọc ta? Ta sẽ biến ngươi thành thái giám. Công chúa, ta không nghĩ cô sẽ muốn ta thành thái giám đâu. Công chúa, đàn ông khi tức giận sẽ khiến máu văng xa 5 bước. Hơn nữa, ta đường đường là hoàng tử.
Nếu cô còn dám ăn nói thô lỗ nữa, cẩn thận bàn tay hái hoa của ta. Triệu Vân, ngươi dám uy hiếp công chúa Ngụy Quốc? Ngươi điên à? Câm miệng. Bổn cung đang nói chuyện với Triệu Vân, ngươi ngứa mồm ạ. Triệu Vân, ngươi muốn đối mặt với ta như thế nào? Như công chúa muốn. Nếu ta thua, đại chu ta dâng 6 thành trì và cho cô thêm 2 thành nữa. Còn nếu cô thua, đại Ngụy trả lại 3 thành trì. Ngoài ra, cô chỉ cần cho ta quẹt một cái. Ninh Tử, người đang giễu cợt sự kiện quốc gia đấy à? Phụ hoàng, nhi thần có kế của mình, còn tùy công chúa có dám hay không. Triệu Vân, người muốn bổn công chúa ở lại Đại Chu làm hoàng tử phi sao? Công chúa, cô hiểu lầm ta rồi. Ta chỉ muốn công chúa làm người hầu sưởi ấm giường cho ta, là một cung nữ. Cái gì? Cung nữ? Công chúa có dám không? Ngươi để Lâm Phi Phi ta làm người hầu cho tên phế vật người. Ngươi ngừng mơ mộng đi. Nếu công chúa không tự tin vào câu hỏi của mình. Được thôi. Nếu đã như vậy, đại Ngụy đừng đòi hỏi gì ở Đại Chu. Bổn cung chưa biết mùi vị của thua cuộc là thế nào. Nói trước bước không qua. Nếu Triệu Vân người thua, người sẽ trở về Đại Ngụy với ta. Đại Ngụy sẽ cho người một chức danh, làm người đổ nước rửa chân cho ta. Điện hạ, không sao, nàng đừng lo. Đại Ngụy không thể thắng được. Nếu đã như vậy, công chúa đặt câu hỏi đi. Người đâu? Mang bàn cờ lên, hãy cho ta biết một cách chính xác. Câu hỏi đầu tiên của bổn cung là lưới trên bàn cờ. Đặt 1 hạt vào mắt lưới đầu tiên, đặt 2 hạt vào mắt lưới thứ hai, đặt 16 hạt gạo vào ông thứ tư. Số hạt gạo trong lưới sau ông thứ tư là bội số của số hạt trước đó, cho đến khi các lưới này được lấp đầy. Tổng cộng có bao nhiêu hạt? Dễ vậy sao? Vậy để ta nói luôn. Công chúa, nếu tổng tất cả chúng với nhau thì... Khoan đã. Bát đệ, ngươi không biết số học. Hãy để Tam ca trả lời câu hỏi này cho ngươi, kẻo ngươi làm mất mặt hoàng gia Đại Chu vĩ đại của chúng ta. Vì Tam ca rất tự tin. Xin mời. Nào, Tam ca mời. Triệu Thụy, ngươi phải suy nghĩ cẩn thận. Nếu câu trả lời sai, Đại Chu của các ngươi sẽ phải nhường 1 thành cho Ngụy Quốc. Ta là người tài năng nhất Đại Chu, sao có thể sai được? Nghe đây, tổng số hạt trên bàn cờ cần tổng cộng 108.400 hạt. Triệu Thụy, người tính sai rồi. Sai sao? Không phải chứ, sai thế đéo nào được. Ta tính sai. Không thể nào. Bản vương giỏi toán nhất thiên hạ và chưa ai có thể đánh bại ta. Sao có thể sai được? Ta quá lười để giải thích với một tên ngốc, đặc biệt là một kẻ ngu ngốc như ngươi. Cô, Tam ca, không thể trách công chúa được. Ngươi nhanh nhẩu vậy. Ngươi đưa ra câu trả lời này. Có con chó ở đây, cũng không nói số này. Triệu Vân, đừng kiêu ngạo thế. Giống như người biết lắm. Bất cứ ai có đầu óc đều có thể tìm ra câu trả lời. Ta quên mất, Tam ca có vẻ không nổi bật khi lên triều. Triệu Vân, câu hỏi này, dù là ngươi hay Triệu Thụy, trong mắt ta đều rác rưởi như nhau. Ta nghĩ ngươi nên đầu hàng sớm, trao thành trì cho Đại Ngụy ta. Làm vậy khác nào tự hạ nhục mình. Công chúa, hãy nghe câu trả lời của ta trước khi nói nhé. Nghe đây. Câu trả lời của ta là 1.800.000 tỷ hạt. Đại Ngụy ta đã phải mất đến 3 năm mới tìm ra. Ngươi chỉ trong chớp mắt. Sao có thể? Không có gì là không thể, bởi vì ta có thể làm toán cao cấp. Công chúa nhận thua chưa? Câu đầu tiên, Đại Ngụy ta thua. Đáng chết, ngươi lại chiếm trọn spotlight của ta. Sao tên phế vật này lại tính được? Chúc mừng phụ hoàng, bảo vệ thành công một thành trì. Tốt, Vân Nhi, ngươi đã lập công lớn cho Đại Chu. Ngươi muốn phần thưởng gì? Phụ hoàng, thần muốn có vài trăm binh sĩ. Xin phụ hoàng ân chuẩn. Ngươi có muốn sức mạnh quân sự? Phụ hoàng binh xét. Nhi thần chỉ muốn 800 binh sĩ để huấn luyện một nhóm quân tinh nhuệ trên chiến trường để xem tinh thần của cảm của Đại Ngụy. Được rồi, chấm chuẩn tấu.
Phụ hoàng, vì bát đệ đã có ý định như vậy, theo ý kiến của nhi thần, tại sao chúng ta không để Tô Vô Mộc chỉ huy 800 người lính này? Mặc dù Tô Vô Mộc là sư huynh của nhi thần, nhưng luôn mâu thuẫn với điện hạ, như lửa và nước. Đừng để điện hạ gây ra thảm họa. Cũng mong phụ hoàng, đệ muội, Tô Vô Mộc, hắn chỉ là một trung sĩ. Tam đệ lần này đã giúp hắn được thăng chức, sao muội lại không hiểu và cảm ơn? Đúng vậy. Quý vị có những phút giây Nhưng sư huynh, nếu thấy hay hãy ủng hộ vì tam ca của ta rất tốt bụng. cập nhật các video mới nhất. Tốt thôi. Vậy hãy để Tô Vô Mộc làm người thống lĩnh. Được, cứ quyết định vậy. Chấm không biết câu hỏi thứ hai của Đại Ngụy là gì. Vì bát hoàng tử của các người vui mừng có được 800 quân lính, vậy bổn cung sẽ lấy 800 quân đấu với 800 quân. 3 ngày sau, binh lính của bát hoàng tử sẽ chiến đấu với sư đoàn của nhà vua Đại Ngụy. Sống chết quyết định thắng bại. Phụ hoàng, không phải bát đệ vừa nói hắn muốn làm suy yếu quyền lực của Đại Ngụy sao? Tốt, vậy chúng ta hãy chờ xem liệu hắn có khả năng này không. Nếu không được, hắn là kẻ lừa dối. Phụ hoàng, tam đệ nói rất đúng. Triệu Vân, đội quân của Đại Ngụy ta chưa bị đánh bại bao giờ. Người vẫn nên ngoan ngoãn theo ta về Đại Ngụy, làm đô tài cho ta. Tiểu đi tử, cô vẫn đang giả vờ ta sao? Hãy cẩn thận, ta phạt cô sưởi ấm giường. Nếu người muốn ta sưởi ấm giường cho ngươi hãy thể hiện cho xứng. Đừng nói nặng lời thế. Ta chỉ cần cô sưởi ấm giường thôi, thứ sau đó còn tùy. Cảm giác không tồi, rất có triển vọng đó. Được, nếu đã như vậy, phụ hoàng, nhi thần chấp nhận lời thách đấu này. Được, Vân Nhi, ngươi phải chiến đấu vì đại chu ta. Nhi thần hiểu. Thanh Ngọc, nàng nghĩ gì vậy? Điện hạ, sức mạnh của binh lính Đại Ngụy hơn ta. Sao ngài lại đồng ý thách đấu với Lâm Phi Phi? Nếu điện hạ thua thì phải làm sao? Nàng yên tâm, Lâm Phi Phi không thể thắng được, chỉ có thể đến làm người hầu cho ta. Đúng là bình giấm chua. Nàng như kiểu muốn đổ cả lọ giấm chua ra giữa nhà, giống bà chủ trong nhà rồi đó. Điện hạ, ngài lại trêu chọc ta nữa rồi. Thanh Ngọc, yên tâm, cho dù Lâm Phi Phi có đến sưởi ấm giường cho ta, trái tim ta luôn ở bên nàng. Điện hạ, ở đây không được. Thanh Ngọc, nàng đang nghĩ gì vậy? Nàng vẫn còn ghen tị với những gì đã xảy ra vừa rồi sao? Điện hạ, thần thiếp đang nghĩ làm thế nào để giúp điện hạ chiếm được trái tim của Lâm Phi Phi. Nàng không ấm đầu chứ? Sao lại nói vớ vẩn vậy? Điện hạ, thần thiếp không nói vớ vẩn. Lâm Phi Phi là công chúa Ngụy Quốc. Nếu điện hạ có thể thu phục cô ta, sẽ giải quyết xung đột giữa hai nước. Hoàng thượng chắc chắn sẽ trọng thưởng. Điện hạ sẽ không còn phải bị Triệu Thụy và những người khác bắt nạt nữa. Vậy nàng không sợ Lâm Phi Phi cướp mất tướng công của nàng sao? Làm sao thần thiếp chỉ nghĩ đến mình mà hủy hoại tham vọng của điện hạ? Và con, nếu điện hạ có được sức mạnh của Đại Chu, cô ta sẽ không làm hại Đại Chu. Và còn gì nữa? Điện hạ nhu cầu cao quá, thần thiếp không chịu nổi, nên thần thiếp muốn kiếm tỷ muội về giúp thần thiếp san sẽ gánh nặng. Không ngờ thanh ngọc của ta lại rộng lượng thế. Thế thì để ta bù đắp cho nàng. Điện hạ, lần này cứ để thần thiếp làm chủ. Điện hạ, Tô Mộc tướng quân đến, đang đợi ở sảnh.
Biết rồi. 1 giờ nữa ta sẽ gặp hắn. Điện hạ. Cha. Và đại ca không thích chàng. Nếu chàng cứ để đại ca đợi, sợ là có đánh chết đại ca. Đại ca cũng không giúp chàng chiến đấu. Không sao. Vậy ta sẽ đi gặp hắn. Hảo lão bà. Đại cô. Đã lâu không gặp. Đại cô. Trước đây, điện hạ thường gọi ta với biệt danh là Tô Cầu. Sao bây giờ lại gọi ta thân mật như vậy? Điện hạ, đại ca ta nghĩ gì nói đấy. Xin điện hạ đừng trách. Đại ca, điện hạ, giờ đã khắc sơ rồi. Đừng nên. Thanh Ngọc, hắn vẫn là một tên vô tích sự thôi. Đại cô nói ta như vậy, không coi ta là một người em rồi sao? Dù muội muội ta có là góa phụ, người không có tí giá trị gì khi muội muội ta phải bán của hồi môn để trả nợ cho ngươi. Còn suýt để tên đáng chết Triệu Thụy đó bắt nạt. Nếu ngươi không bằng họ Triệu, ta đã dùng đào chém chết ngươi. Đại ca, muội cũng đã gả cho điện hạ. Điện hạ không phải là thái giám, rất tốt với muội. Đại ca, muội, hắn thì có gì tốt chứ? Có đáng để muội nói dối ta bảo vệ hắn không? Đừng nói nữa. Hôm nay đừng có nói gì, Triệu Vân. Ngươi phải cho ta một lời giải thích. Đại ca, muốn giết thì hãy giết muội đi. Tiểu muội ngốc. Muội cứ thích chọc giận ta. Sao cứ bảo vệ hắn? Muội có muốn ta tuyệt giao với muội không? Đại cô, nếu tức giận cứ trút lên ta, trút giận lên Thanh Ngọc. Có quá đáng không? Đừng có gọi ta là đại cô. Người không xứng, ta quá phận. Người phế đến mức còn không nhấc lên nổi. Để muội muội ta thành quá phụ cả đời có quá phận không? Họ Tô kia, người dám gọi ta là thái giám sống sao? Thế thì hôm nay ta sẽ cho người sưng mặt. Lấy ra so với ta. Điện hạ, sao lại thế nữa rồi? Cứ bình tĩnh lại. Thần thiếp có cách để giải thích rõ sự trong sạch của chàng. Tiểu muội, sao vẫn còn bảo vệ tên tiểu tử này? Đại ca, nhìn xem. Tiểu muội, muội, sao thọ công xa của muội biến mất? Đại ca, tiểu muội rất viên mãn với cuộc hôn nhân với điện hạ. Thọ công xa làm gì còn nữa? Vì thế, Triệu Vân không phải là một tên không nhấc nổi. Có lẽ nào Triệu Vân này, hắn đã không nhấc nổi bao năm rồi. Sao có thể được? Không thể nào. Họ Tô kia, nếu còn nói nhảm nữa, ta sẽ tìm người ném ngươi ra ngoài. Thanh Ngọc đã là người của Triệu Vân. Nếu bây giờ ta không giúp Triệu Vân, chỉ làm hại muội muội mình. Điện hạ, ta đã sai. Điện hạ, nếu điện hạ không bỏ cuộc, ta từ giờ sẽ theo điện hạ đến chết. Tiểu muội, đại ca vừa rồi đã sai. Đại ca và điện hạ đã hòa giải. Muội vui mừng còn không hết, sao lại đổ lỗi cho đại ca? Nhưng điện hạ, xin nói thẳng, đại ngụy có vũ khí và áo giáp do thần thủ công chế tạo, và vũ khí cao giáp của chúng ta không khác gì giấy. Sợ rằng cuộc đấu 3 ngày tới không gấp. Người đâu? Gọi Chu Vô Kỵ đến đây. Sư phụ, có gì phân phó? Sư phụ. Thần thợ. Ngươi gọi là sư phụ. Sư phụ như ánh nguyệt. Ta là con đóm đóm, sao dám nhận mình là thần thợ? Được rồi, đừng tâng bốc nữa. Làm cho ta vũ khí này ngay lập tức. Ra Cát Liên Đô. Tất nhiên rồi. Đại cô, với vũ khí này, còn phải sợ đại ngụy sao? Nhìn vào Gia Cát Liên Đô này, quả thực không sợ đại ngụy. Nhưng áo giáp của chúng. Này, Triệu Vô Kỵ, nói cho đại cô ta nghe, đây là gì? Thiết hồ đầu, bất khả xâm phạm. Cái quái gì vậy? Thiết hồ đầu. Áo giáp sắt này đã bị thất lạc 300 năm. Tô tướng quân, với hai thứ này, ngươi còn sợ không thắng được đại ngụy sao? Dù muội muội có nhìn nhầm, nhưng Chu Vô Kỵ này chắc không. Có vẻ như Triệu Vân biết ẩn giấu đó.
Điện hạ, có Gia Cát Liên Đô và Thiết Hồ Đầu. Đừng nói là ta không sợ, 800 quân chứ 8 vạn cũng không là gì. Điện hạ, giờ ta sẽ đi luyện quân. Điện hạ, chàng lợi hại quá. Tầm thường thôi, cứ bướng bỉnh đi. Dù gì đó cũng là đại ca của muội, không thể nhìn hắn chết được, phải không? Hóa ra tất cả những gì điện hạ làm đều là vì thần thiếp. Ái phi, sao cô không giúp bản vương dụ anh chàng đó để lấy thông tin từ hắn? Không biết hoàng tẩu mời ta đến, có chuyện gì thế? Nếu người không phiền, cứ gọi ta là Ngọc Hoàn. Ngồi đi. Hôm nay ta mời người đến là muốn cảm ơn người đã giúp ta tránh khỏi nỗi đau của trào dầu ngày hôm đó. Nào. To thế. Xịt ra mất. Hoàng tẩu thực sự là to tròn hơn thanh ngọc. Bát đệ đang nghĩ gì vậy? Tiêu Ngọc Hoàn không phải kẻ đầu độc, nhưng lại hẹn gặp mình sau lưng Triệu Thụy, còn ăn mặc nóng bỏng thế này, liệu có vấn đề gì ở đây không? Thần đệ chỉ đang nghĩ, hoàng tẩu của là xôi thịt thơm ngon, sao Tam ca ta có thể để hoàng tẩu phải chịu đau đớn? Hoàng tẩu có làn da mịn màng vậy, nếu thực sự để tay vào chảo dầu, Tam ca không cảm thấy tệ, nhưng thần đệ đau lòng lắm. Bát bệ, cái miệng lưỡi lém lỉnh này thật biết trêu chọc ta. Thần đệ chỉ nói ra suy nghĩ trong lòng mình. Nếu hoàng tẩu không tin, thần đệ có một bài thơ để bày tỏ tấm lòng của mình. Bài thơ gì? Tiêu gia có giai nhân, liếc nhìn thành quách đồ, mỉm cười quốc gia vong. Mặc kệ thành nghiêng hay nước mất, giai nhân đời gặp được mấy nàng. Liếc nhìn thành quách đồ, mỉm cười quốc gia vong. Hắn thật tài năng, không ngu ngốc như lời đồn. Bát đệ cho rằng ta không đẹp sao? Hoàng tẩu chim sa cá lặn, sao có thể không đẹp? Không kìm nổi mất. Bát đệ thấy hoàng tẩu thế nào? Trước khi người đến, ta đã tắm rửa sạch sẽ, miễn là người sẵn sàng. Ta hoàng tẩu sao lại lo lắng như vậy? Là vì ta thấy bát đệ trong lòng tràn ngập niềm vui. Hắn sẽ không nhìn thấy gì chứ? Hoàng tẩu đã nói như vậy, không sợ Tam ca biết được sẽ ghen tị sao? Đó là vì ta nghĩ hôm nay người đã viết một bài thơ hay, nên ta có suy nghĩ đầu hàng. Thôi vậy, người không sẵn lòng, vậy thì ta sẽ rời đi. Ngươi làm đau ta, đây không phải là điều tẩu muốn sao? Bát đệ nếu muốn ăn son hồng trên miệng hoàng tẩu, ngươi phải thể hiện khả năng giống như ngươi vừa mới làm. Quả nhiên có mục đích. Không biết tin thần đệ đã nhờ Chu Vô Kỵ tạo ra thiết hổ đầu. Có được tính không? Thiết hổ đầu. Bát đệ đang lừa dối ta phải không? Thần đệ sao dám lừa dối hoàng tẩu? Thần đệ đã tiết lộ tin tức này, không biết có thể ăn son hồng trên môi hoàng tẩu không? Cái gì đâm lên thế? Ngươi mang theo vũ khí bên mình,
Ngươi sợ ta sẽ làm hại ngươi sao? Hoàng tẩu, vũ khí của thần đệ đã có từ khi ta sinh ra. Vậy là tẩu nghĩ sao? Hóa ra ngươi không phải là thái giám theo lời đồn. Hoàng tẩu, thần đệ không những không phải thái giám, và vũ khí này của thần đệ rất lợi hại. Tẩu cũng vừa cảm nhận được mà. Xấu xa, ngươi muốn ăn son hồng trên môi hoàng tẩu, ngươi phải nghĩ ra cái gì khác. Nếu đã như vậy, thần đệ lấy bản vẽ của Thiết Hổ Đầu đưa cho hoàng tẩu. Tẩu thấy có được không? Được rồi, ta sẽ đi lấy giấy bút. Quả nhiên, nữ nhân yếu đuối luôn có thứ vũ khí lợi hại. Biết sẵn là vậy rồi mà ta vẫn cứ lao đầu vào mới chết chứ. Hoàng tẩu ngồi đi. Thần đệ sẽ dạy tẩu cách vẽ ra nó. Hoàng tẩu phải học nghiêm túc đó, không thì hết thú vị. Tên xấu này đưa tay đi đầu thế. Tập trung vào vẽ đi, đừng sờ mó lung tung. Có một câu nói rất hay: thần đệ không xấu, hoàng tẩu không mê. Đừng nhìn, tẩu bị tên Triệu Thụy đó đánh. Đúng là cầm thú mà. Đường đường là nam nhân lại đi bạo hành gia đình. Chính ta đã làm hỏng sự thanh lịch của ngươi. Hoàng tẩu, sao thần đệ có thể phớt lờ? Thần đệ chỉ cảm thấy đau lòng. À đúng, hoàng tẩu, thần đệ có một loại thuốc giảm đau, để đệ bôi lên. Triệu Thụy, tên đáng chết này, đúng là không ra gì. Hoàng tẩu, bôi thuốc này của ta. 2 ngày sẽ ổn thôi. 2 ngày tới không được tắm. Đợi đến khi tẩu sẵn lòng nói với ta. Tẩu về đi. Đợi đến khi ta sẵn lòng. Lẽ nào hắn biết ý định của ta? Hắn còn cố ý đưa cho ta bản vẽ. Xin lỗi. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Hoàng tẩu, đừng lo, ta sẽ cứu tẩu ra. Điện hạ, thế nào rồi, có thu hoạch gì không? Đây là bản vẽ Thiết Hổ Đầu. Cái gì? Thiết Hổ Đầu? Quả nhiên hắn có kế hoạch dự phòng. Có kế hoạch dự phòng thì sao? Giờ nó là của chúng ta. Có đó dễ dàng vậy. Ngọc Hoan, không phải cô đã bị tên phế vật Triệu Vân đó làm gì rồi chứ? Còn không nói, ngần ra đó làm gì? Ta đã xin lỗi hắn một lần rồi. Sao hắn không thương đến ta? Điện hạ, ngài lo quá nhiều rồi. Kể cả tên phế vật đó có suy nghĩ đó, hắn cũng đâu có nhấc lên nổi. Tốt nhất là không. Được rồi, hết việc của cô rồi. Ra ngoài. Lão Tam, bây giờ chúng ta đã có bản vẽ Thiết Hổ Đầu. Ngươi và ta mỗi người phái 400 quân phục kích. Chúng ta cùng nhau cá cược với đội quân Đại Ngụy, thế nào? Kế hay. Được, cứ nghe lời đại ca. Được. 。 Được
Nghĩ hay nhỉ? Sớm muộn ta cũng sẽ giết ngươi. Người đâu? Chuẩn bị ngựa. Bản vương muốn đến Hồng Hoa Lâu. Bát đệ, 3 ngày đã trôi qua, ngươi thậm chí còn chưa ổn định cuộc sống với Tô Vô Mộc, phải không? Bình tĩnh đi, Tam đệ à. Hắn trước Tô Mộc chỉ giống như chuột gặp mèo. Thể hiện được gì chứ, đệ muội? Ta nghĩ đại ca của cô sẽ chết vì sự kém cỏi của cô. Mới sáng sớm bảo sao, đại ca và Tam ca hồi đến thế. Hai người chưa đánh răng mà cứ đến gặp phụ hoàng sao? Được rồi, không nói nữa. Chuẩn bị đi. Người đâu? Truyền chỉ. Truyền sứ thần Đại Ngụy vào điện. Triệu Thế Thành, kỳ hạn 3 ngày đã đến. Ngươi phải thừa nhận thất bại trước. Muốn đe dọa Đại Chu ta, tốt nhất cô nên từ bỏ ý tưởng này. Triệu Vân, ngươi có biết hôm nay thống lĩnh chiến đấu với ngươi là ai không? Đó là ai? Đương nhiên đó là Trận Tương Quan. Ngươi đã giết 100.000 quân Đại Chu của ngươi. Đại tướng quân Vương Huyền Bá. Vương Huyền Bá? Lẽ nào Đại Chu sẽ thất bại sao? Phụ hoàng đừng hoảng. Chưa chắc chúng ta đã thua. Triệu Vân, ngươi không biết Vương Huyền Bá là ai phải không? Theo ta thấy, chỉ như mèo và chó. Ta có cần phải biết không? Bát đệ, ngươi thật dối trá. Đó là Vương Huyền Bá của Đại Ngụy. Đó là vị tướng nổi tiếng, chưa từng bất bại trận chiến nào. Bát đệ, Vương Huyền Bá này đã tự tay giết chết cha của Tô Thanh Ngọc. Ngươi còn không biết. Có vẻ như hắn cũng không quan tâm đến nương tử mình. Ta nói này đệ muội, đi theo người đàn ông vô tâm này không bằng làm thiếp của bản vương. Tam ca, ngươi nghĩ ta tin vào lời gieo rắc bất hòa này của ngươi? Thanh Ngọc, ta sẽ không quên mối thù của nhạc phụ. Hôm nay ta sẽ giúp nàng trả thù mối thù này. Triệu Vân, ngươi muốn Vương tướng quân đền mạng. Ngươi đang mơ đó hả? Vương đại tướng quân, hãy ra ngoài cho bổn cung gặp tên tổ nô tài này. Vương Huyền Bá, sao ngươi dám đến Đại Chu ta? Ngươi thực sự to gan lắm. Ta có gì không dám. Triệu Thế Thành, không phải ta đã gài bẫy và giết chết 100.000 quân của ngươi sao? Ngươi chỉ tức giận vậy thôi sao? Đại Chu ngươi chỉ có chừng này can đảm thôi sao? Thật là không thể chấp nhận. Ngươi nghĩ Đại Chu ta không có ai sao? Triệu Thế Thành, nếu không phục, có thể gửi quân đến chiến đấu với ta. Chỉ là Đại Chu có thể phải chết bao nhiêu binh mã? 200.000 hay là 300.000? 300.000. Đại Ngụy ta có vũ khí và áo giáp do thần thủ công chế tạo. Đừng nói 300.000, 1 triệu cũng không đủ cho Vương đại tướng quân ra tay. Thần thợ. Thần thợ thủ công là thể loại gì? Trước mặt ta, hắn còn phải quỳ xuống nhận làm thầy. Ngươi là gì? Dám làm nhục thần thợ? Ta là bát hoàng tử của Đại Chu, Triệu Vân. Hóa ra là tên phế vật không thể nhấc nổi. Hỗn xược, ngươi không đủ tư cách so với điện hạ. Mau đền mạng cho cha ta, đúng là một mỹ nữ. Bổn tướng giết quá nhiều người. Cha của ngươi là ai? Cha cô ta là tướng quân Tô Lâm đến từ Đại Chu. Hóa ra là lão già đó. Không ngờ con gái ông sinh ra lại khốn khổ đến vậy. Mỹ nữ, tốt hơn là cô nên về Đại Ngụy với ta, làm thiếp phòng số 18 của ta thì thế nào? Tránh ra. Hóa ra mỹ nữ này là nương tử của tên phế vật người. Triệu Vân, ngươi đã nghe về một câu chuyện cười mà Đại Ngụy ta kể về ngươi chưa? Dám hỏi Vương tướng quân là chuyện cười gì? Có thể kể ra đây không? Chuyện cười là người trong cung Đại Chu bắt được gà nhà họ Triệu. Ta đã cắt nó bằng con dao làm bếp trong 2 năm rưỡi. Con gà này không bị chặt chết. Các vị cũng có thể đoán là tại sao. Câu trả lời thực sự là hơi khó. Sao Vương tướng quân không nói ra tại sao luôn? Điều này không đơn giản. Điều này là do gà của Triệu Vân mềm quá, không cứng nổi. Bát đệ à bát đệ, ngươi nói xem, ngươi đã mất hết sự xấu hổ với Đại Ngụy rồi. Ta thực sự không biết phải nói gì với ngươi. Trùng hợp, Đại Chu của chúng ta cũng có một chuyện cười, là nói về ngươi. Chuyện cười gì? Thiên hạ đều biết,
Vương đại tướng quân khi thắng trận không yêu quý vàng bạc, cũng không thích người đẹp. Hắn chỉ muốn đi tìm Ngụy Hồng để uống một chén. Nhưng mỗi lần như vậy, lúc về đều không nhấc nổi mông. Ngày hôm sau, hắn vội vàng đến gặp đại phu để xem bệnh trí của mình. Người biết tại sao mà? Vân Nhi, nào kể cho trẫm nghe đi, tại sao lại thế? Lý do là Vương tướng quân là một bông hoa cúc tốt. Sau khi ra ngoài, biến thành hoa hướng dương. Tên đáng chết, dám sỉ nhục ta, muốn chết. Kẻ làm nhục người khác bị người khác làm nhục, ta làm nhục ngươi thì sao? Ngươi không có khả năng với phụ nữ, nên chỉ có thể nói lời vô nghĩa. Chu hoàng đế, nếu bàn cho bổn tướng vị mỹ nhân này, hai nước xảy ra chiến tranh, ta sẽ giết ít hơn trong số 30.000 người của ngươi ở Đại Chu thì sao? Phụ hoàng, Nhi thần nghĩ một mình Tô Thanh Ngọc để đổi lấy 30.000 quân của Đại Chu ta cũng là một thỏa thuận tốt. Chi bằng phụ hoàng hãy đồng ý. Đúng, phụ hoàng, đây là một cơ hội lớn. Người không được nhầm lẫn. Thanh Ngọc là con gái của Tô lão tướng quân, lại là nương tử của Vân Nhi. Chấm sao có thể làm vậy được? Phụ hoàng, vì Đại Chu, đến hoàng tử cũng phải hy sinh. Hơn nữa, Tô Thanh Ngọc là một người ngoài. Nhi thần đoán Bát đệ sẽ không ngại chia sẻ nỗi lo lắng với phụ hoàng. Điện hạ, yên tâm, ta sẽ không để ai đưa nàng đi. Đại ca, tam ca, các người trên đại điện phá hủy uy tín của một người, trao quyền cho người khác, ta có nên nói các người là những con chó ngu ngốc không? Hay là những kẻ phản bội? Triệu Vân, ý ngươi là gì? Còn hỏi ý gì? Bây giờ Đại Ngụy đưa ra một điều kiện, ngươi lại để ta từ bỏ Thanh Ngọc. Đại Ngụy đưa thêm điều kiện nữa, ngươi cũng muốn từ bỏ luôn ngai vàng của phụ hoàng. Thụy Nhi, là vậy sao? Phụ hoàng, đừng nghe hắn nói vớ vẩn. Tấm lòng của Nhi thần có nhật nguyệt chứng giám, Thụy Nhi trung thành với triều đình, tự nhiên chấm biết. Chỉ là kẻ thù hiện tại bây giờ, có cách nào để phân ưu với chấm không? Phụ hoàng, con, lão đại, ngươi là người vững nhất. Ngươi nghĩ sao? Con. Phụ hoàng, gần đây Nhi thần bị tiêu chảy vẫn chưa khỏi. Triệu Thế Thành, con trai của ngươi thực sự hèn nhát hơn những đứa khác. Ta nghĩ tốt nhất ngươi nên viết một lá thư đầu hàng càng sớm càng tốt, xưng thần với Đại Ngụy ta. Ngươi nghĩ ngươi là ai, dám líu lo ở đây? Hào tiểu tử, ta muốn nhìn thấy xương của ngươi. Có cứng hơn miệng không? Triệu Vân, ngươi muốn Vương đại tướng quân chém thành ngàn mảnh sao? Sao ngươi không tỉnh giấc mơ đi? Công chúa, cuộc chiến võ thuật, nếu hắn chết mà không có một cơ thể hoàn chỉnh, đừng trách ta không dọn xác đưa cho cô. Không biết xấu hổ. Bổn cung nghe nói thủ lĩnh của ngươi là Tô Mộc. Hắn chỉ là một trung sĩ, hắn có thể đánh bại Vương tướng quân sao? Công chúa đã đoán sai. Người duy nhất có thể thắng Đại Ngụy là bản vương. Dựa vào ngươi, tên phế vật. Cũng xin phụ hoàng để Nhi thần đảm nhận vai trò lãnh đạo, để Nhi thần cạnh tranh với Đại Ngụy lần này. Được, chuẩn. Đây là thiết hổ đầu. Đúng rồi, thiết hổ đầu bất khả xâm phạm. Công chúa, sao cô không nhanh nhận thua? Thụy Nhi, quả nhiên người tự tin là có lý do. Người đã tạo ra thiết hổ đầu, đúng là hảo hoàng tử của chấm. Tam ca giỏi thật đấy. Thần đệ bái phục. Muốn đấu với bản vương, không đi tiểu và xem lại mình xem có đức hạnh gì. Tam ca, thần đệ có điều này muốn nói với Tam ca. Có điều gì cứ nói. Chính là hoàng tẩu ấy cơ thể không được khỏe mạnh. Tên chó này dám sỉ nhục bản vương. Tam ca, đừng vội nổi giận. Đầu tiên người nghĩ đến việc làm thế nào để thắng. Công chúa, lần này muốn đánh thế nào? Vương đại tướng quân, trong một nén hương, ta muốn tất cả 800 binh sĩ của hắn chết.
Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Vương Huyền Bá đã nhận 100.000 lạng bạc từ ta. Thiên Vương lão tử có đến cũng không giúp được. Điện hạ, kỹ năng diễn xuất của thần thiếp rất tốt. Tối nay ta sẽ bù đắp cho nàng. Điện hạ, ghét chàng quá. Phụ hoàng, sứ giả đã quay về. Kết quả của cuộc đấu giữa hai nước đã có. Nào, nói với công chúa, kết quả thế nào? Tam điện hạ, ngài đã thất bại. Toàn bộ 800 của ngài đều bị Huyền Bá thủ tiêu. Cái gì? Không thể nào. Ta có thiết hổ đầu, sao có thể thất bại được? Chỉ có một lời giải thích. Đó là Tam ca đang dùng hàng giả, không có tác dụng. Ngươi, Lão Tam, có phải vậy không? Phụ hoàng, con. Triệu Vân, ngươi dám lừa ta, ta sẽ giết ngươi. Ngươi chỉ là phế vật. Nếu hắn chết, ta sẽ giết ngươi. Ngươi dám chạm vào hắn, ta giết ngươi. Phụ hoàng, lão bát bị đâm vào ngực. Tam ca, đừng cười vui sướng vậy. Ngươi nghĩ ta sẽ lên bàn thờ ngắm gà sao? Ngươi có ý gì à? Thiết hổ đầu, ta cũng mặc một chiếc. Thứ này không thể xuyên qua, chắc người thấy khó chịu lắm nhỉ? Công chúa, vừa rồi cô cố gắng bảo vệ cho ta. Có phải bị ta dụ dỗ rồi không? Vương Huyền Bá, chủ nhà ta đã chi tiền mà người và mạnh thế thắng cược. Bổn tướng sẽ là đại nguyên soái của Đại Ngụy. Cá hôi tôm thối như người, bổn tướng có gì không dám giết. Chủ hoàng đế, giờ thắng bại đã rõ. Giao thành trì cho ta. Khoan đã, ai nói đại chu ta thua? Sao nào? Đại chu người muốn giàn lận. Công chúa, người cô cá cược là bản vương, không phải Triệu Thụy. Phế vật, người muốn chết. Cút ra ngoài, ta nói chuyện với công chúa. Ngươi sủa làm gì? Cô có dám cá cược với ta nữa không? Được thôi, nhưng nếu đại chu lại thua nữa, ta muốn đại chu ngươi nhường 3 tòa thành cho Đại Ngụy. Phụ hoàng, nguyên nhân khiến lão Tam thua đó là vì không có vũ khí trong tay. Vì thế thiết hổ đầu này đã trở thành vật trang trí. Triệu Vân vẫn muốn cược lần nữa. Đại chu chúng ta chắc chắn sẽ thua. Hắn đang làm hại đại chu ta. Xin phụ hoàng hãy nhìn xem. Tốt, Vân Nhi xứng đáng là một hoàng tử thực sự tốt. Hãy đánh cược thêm một lần nữa với Đại Ngụy. Lần này tỷ ngươi đấy. Hai người sau này nên hợp tác với Vân Nhi nhiều hơn. Đã nghe thấy chưa? Công chúa, nếu cô thua, trả lại thành trì cho ta. Tự đề cao quá đó. Có phải tự đề cao quá không? Công chúa sẽ sớm biết thôi. Đại cô, mời vào. Điện hạ, Vương Huyền Bá, hôm nay người sẽ chết. Đừng lo, đại cô, ta sẽ giúp người. Còn sợ không giết được con chuột này sao? Ta còn tưởng là ai, hóa ra là Tô Mộc, con trai của Tô Lâm. Tiểu tử, ta đã lấy xương của cha người ngâm rượu. Người cũng nên theo ông ta. Người đã chết. Cha người là tướng bại trận, người cũng tương tự vậy thôi. Đợi ta thắng, xem muội muội của ngươi có theo ta không. Đại cô, nhẹ tay thôi, đừng để hắn chết. Để hắn sống. Vẫn còn giả vờ. Ta thấy ngươi nên tìm giải pháp đi cửa sau. Tam ca, ngươi nghĩ ta sẽ thua? Trong trường hợp này, tại sao ngươi không thêm bất kỳ phần thưởng nào nữa? Ngươi muốn gì? Ta đưa ra 100.000 lượng. Cực đại cô ta thắng, thua trả 10 lần. Và ngươi, thua thì trả 3.
Nghịch tử, quân sự quốc gia không phải trò trẻ con. Phụ hoàng, nếu Nhi thần thắng trận này, người sẽ làm gì? Được thôi, nếu người thua, trẫm sẽ không khoan dung. Ta cực 30 vạn Vương Huyền Bá thắng. Ta cực người thua. Ngươi phải bồi thường cho ta 3 triệu lượng. Ngươi không cần lo vấn đề tiền bạc. Đại ca, công chúa, các người có muốn làm tí không? Ta cũng đặt cược 30 vạn Vương Huyền Bá thắng. Bổn cung cực 50 vạn Vương Huyền Bá thắng. Những 50 vạn cơ à? Công chúa, nếu hết tiền phải cứ đến tìm ta làm vé tàu nhanh. Bổn cung có phương pháp thắng ngươi trong một đòn. Ngươi có muốn thử không? Công chúa, vũ khí của ta từ lúc sinh ra đến giờ rất tốt. Đây là đánh trận giả. Nếu cô thực sự muốn đấu tay đôi, tối nay có thể đến tìm ta. Thanh Ngọc, chuẩn bị để họ ký cam kết. Quý vị đang xem trên kênh YouTube kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh. Đệ muội, like và đăng ký nếu cô sớm theo bản vương, bây giờ sẽ không phải làm thiếp của Vương tướng quân đâu. Vương đại tướng quân, tương lai chán cô ta, nhớ gửi lại về cho ta nhé. Ta cũng muốn mỹ nữ này. Được thôi, được thôi. Sao cô lại theo Triệu Vân? Nếu cô bị hắn ép, có thể cứ nói với ta theo Vương tướng quân làm thiếp. Ngày đấu giá, bàn tay muội muội không phải cảm nhận được sự lợi hại của điện hạ sao? Lẽ nào ghen tị với tỷ tỷ? Bổn cung có gì phải ghen tị? Muội muội không cần tự dối mình. Yên tâm, tỷ tỷ sẵn sàng chia sẻ điện hạ với muội muội. Cá cược giữa hai quốc gia, Đại Ngụy chắc chắn sẽ thua. Hy vọng muội muội sẽ sớm lên kế hoạch. Đợi ta bắt được Triệu Vân, tên nô tài này. Cô có sẵn sàng chịu nhục cùng với hắn không? Cô theo ta và kết hôn, trở về triều đại Đại Ngụy cùng hưởng vinh hoa phú quý. Cô cũng nên lên kế hoạch. Ta sợ đến lúc đó muội muội sẽ không thể rời khỏi Đại Chu được. Công chúa, cuộc chiến giữa hai nước bắt đầu thôi. Vương đại tướng quân, cho ngươi thêm một lần thắp hương, giết hết 800 lính của hắn cho ta luôn. Công chúa, những ngày này cô phải tập làm người hầu cho quen. Lát nữa ta sẽ đợi cô hầu hạ ta tắm. Vậy ngươi học cách trở thành trâu ngựa chưa? Học đến đâu rồi? Bổn cung cũng định cưỡi người đi tham quan thành trì mà Đại Chu đã giao cho Đại Ngụy. Thế thì ta phải làm gì nếu ta chạm vào bụng cô? Ngươi, tin hay không, ta sẽ cắt lưỡi người. Không có cơ hội. Đáng tiếc, đội quân 800 người của ai đó vừa biến mất. Thật đáng tiếc. Nói đi, kể cho công chúa nghe mọi chuyện diễn ra như thế nào. Nói đi, Tô tướng quân đã quét sạch toàn bộ quân Ngụy, lính của điện hạ không có thương vong. Cái gì? Cái gì? Sao có thể? Vương tướng quân võ công vô song, sao lại thua Tô Mộc? Còn gì để nói nữa không? Vương tướng quân, Triệu Vân, ngươi đang lừa dối. Ta lừa dối thế nào? Cùng một thiết hổ đầu, Đại Ngụy ta đã thắng, sao đến lượt ngươi, Đại Ngụy lại bại? Công chúa nói đúng. Bát đệ, sao ngươi không đến Đại Ngụy làm cầu? Ngươi lại dám dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy. Bát đệ giở trò bẩn thỉu để thắng cược, chỉ cố mạng lại vinh quang, nhưng thực tế là làm hại Đại Chu. Nếu chuyện này lan truyền, các nước đều có lý do để tiêu diệt Đại Chu. Đúng vậy, được rồi, hai tên nghịch tử, sao dám vu khống Vân Nhi? Vân Nhi, nói với họ, ngươi vừa cho trẫm xem bức vẽ gì? Thiết hổ đầu chỉ là một, có điều còn một vũ khí thần kỳ do ta mới phát minh ra, gọi là Gia Cát Liên Đô. Gia Cát Liên Đô có thiết hổ đầu bất khả xâm phạm, cộng với Gia Cát Liên Đô này,
Có khi 7 quốc gia cũng đừng hòng xâm chiếm được Đại Chu. Công chúa, cô còn muốn nói gì không? Tại sao Đại Chu lại có thể làm ra Cát Liên Đô và Thiết Hổ Đầu? Trong 7 quốc gia, chỉ có thần thủ công mới có khả năng như vậy. Triệu Vân, chắc chắn ngươi đã đánh các bản vẽ của thần thợ nên mới làm ra được nó. Vậy thì ta sẽ để cô minh bạch. Mang ra Cát Liên Đô lên đây. Chu Vô Kỵ, ngươi của nhiên ở đây. Sao nào? Ngươi định tạo phản à? Công chúa, nói cẩn thận. Ta thì có chuyện gì mà nói tạo phản? Hai thứ binh khí này được tạo ra bởi sư phụ Triệu Vân của ta. Cái gì? Triệu Vân, hắn là thầy của ngươi. Triệu Vân có đức hạnh gì mà ngươi nhận làm thầy? Nếu thiên hạ có một vị thần thì chính là sư phụ ta. Công chúa, ta không cho phép cô làm nhục thầy ta. Sao ngươi lại nói chuyện với nhị sư bà như thế? Công chúa, nhận thua đi. Hắn thực sự là một người đàn ông có năng lực. Ván thứ hai này, bổn cung thua. Thanh Ngọc, chúng ta đi. Điện hạ, đừng giết ta, làm chó theo ngài. Đừng, điện hạ. Thanh Ngọc, giết hắn. Điện hạ, đừng sợ, chúng ta đi. Ta đã hứa với nàng chắc chắn sẽ giết con chó già này. Không biết xấu hổ. Công chúa có phải đang ghen tị không? Nếu công chúa thích, ta vẫn còn một bờ vai. Bớt tự đắc đi. Đừng quên, chúng ta có ván cực thứ 3. Vậy công chúa muốn đấu gì ở ván thứ 3? Bổn cung sẽ đấu với người. Bổn cung sẽ đợi người ở đại sứ quán. Còn không ngoan ngoãn vâng lời làm đô tài cho bổn cung. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like. Chúc mừng Phụ Hoàng đã lấy lại một thành trì khác về Đại Chu. Tốt, Vân Nhi, đây là công lao của ngươi. Người đâu? Truyền chỉ. Phong bát hoàng tử Triệu Vân làm hàng tử hạng nhất. Hoàng tử hạng nhất. Phụ Hoàng, vạn vạn không được. Vân Nhi đã có những đóng góp to lớn cho Chu ta. Chấm phong thưởng. Có gì không được? Phụ Hoàng, Bát đệ chỉ là tên phế vật không nhấc nổi, để hắn là hoàng tử đệ nhất. Đại Chu ta khác gì làm trò cười cho thiên hạ. Đúng, Phụ Hoàng, Tam đệ nói đúng. Súng còn không nhấc nổi. Bát đệ thực sự quá phế vật, không xứng làm đệ nhất hoàng tử. Thường cho hắn 1000 lạng vàng là xứng đáng rồi. Ai nói ta không xứng? Có phải hai kẻ yếu đuối người vừa rồi chỉ đang khoe khoang phải không? Không có ai ra hồn gì cả. Triệu Vân, ai cho người dũng khí này dám làm nhục ta và đại ca? Được rồi, nhìn hai người còn ra gì không? Vân Nhi đã chiếm được nhiều thành trì. Người đâu? Truyền trì, phong Triệu Vân làm lương vương. Thương Hoàng Kim, Ngũ Cốc. Tạ Phụ Hoàng, đại ca, Tam ca. Kết quả đã rõ. Đã đến lúc phải trả tiền đi chứ. Rõ ràng là ngươi gài bẫy chúng ta. Chúng ta còn chưa tính sổ, còn dám đòi chúng ta. Ta không làm vậy vì bản thân. Ta muốn số tiền đó cho Phụ Hoàng. Phụ Hoàng, nói gì đi chứ? Thụy Nhi, Lục Nhi, người có muốn nuốt 30% lợi nhuận mà Vân Nhi đưa cho chấm không? Nhi thần không dám. Nhi thần không dám. Nhi thần sẽ đưa. Vân Nhi, lấy tiền đi. Đây là phần thưởng thêm của chấm. Tạ Phụ Hoàng. Tam ca, đại ca, xin lỗi. Tô Mộc, có thần, ngươi đã lập công. Chấm phong ngươi làm Tây Lương hầu. Thân, tạ bệ hạ long ân. Bình thân, tạ bệ hạ. Được rồi, chuyện hôm nay đến đây thôi. Giải tán quốc hội. Cũng tiến Phụ Hoàng. Triệu Vân, trả lại tiền cho ta.
Lấy tiền của ta. Ngươi chán sống sao? Muốn thành nhím thì vào đây. Triệu Vân, đừng tưởng ngươi được phong vương mà có thể làm gì ta và đại ca. Tên phế vật không nhấc nổi. Ngươi không thể làm được gì. Đại ca, tam ca, mỗi người thiếu ta 600.000 lượng. Ngươi các người 3 ngày. Nếu không giao tiền, ta sẽ dẫn binh đến đột kích phủ từng người một. Nằm mơ đi. Lão Tam, chúng ta đi. Cảm ơn điện hạ vì đã giúp Tô gia báo thù. Ấy đừng. Thanh Ngọc, đại cô, làm gì thế này? Là vậy, nàng cảm ơn ta, ta phải cảm ơn nhạc phụ. Có phải không? Chính nhạc phụ đã sinh ra cho ta một người vợ đảm đáng thế này. Điện hạ, lòng tốt của điện hạ đối với thần thiếp. Thần thiếp, Thanh Ngọc, nếu nàng thực sự muốn cảm ơn, đợi ta thu phục Lâm Phi Phi, rồi lấy lại hài cốt của nhạc phụ, rồi lúc đó hãy đồng ý với một điều kiện vô lý của ta. Mọi chuyện tùy điện hạ. Đại cô, đưa Thanh Ngọc trở lại trước. Giờ ta sẽ đi lấy hài cốt của nhạc phụ. Vâng, điện hạ. Không ngờ nơi ở của Lâm Phi Phi lại được canh gác chặt chẽ như vậy. Làm ta phải đột nhập vào đây. Mà sao? Ta phải lén lút như vậy nhỉ? Lâm Phi Phi ở đâu? Ôi trời, cơ thể này nóng bóng quá. Đợi đã. Cô ta đã bị đánh thuốc mê. Lẽ nào có kẻ đã đánh thuốc mê Lâm Phi Phi? Thật bất ngờ. Hàn Tương, Hàn Tương qua đây phục vụ ta. Hàn Tương, Quý vị đang xem trên kênh YouTube kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like Không, và đăng ký kênh để ta nóng quá. video mới nhất. Làm gì để ta bớt nóng đi. Triệu Vân, người đâu? Đừng đùa nữa, đây là ta. Ngươi là tên chó, ta là tên chó. Sau này còn nhiều thằng chó hơn ta. Công chúa, đừng như thế này. Bình tĩnh. Công chúa, công chúa. Công chúa, nghe ta, cô không thể làm vậy. Công chúa, tại sao ta lại bị lợi dụng? Trải nghiệm này quá tệ. Bình tĩnh, bình tĩnh. Xin lỗi, làm cô đau rồi. Tại sao? Tại sao tất cả các ngươi đều như vậy? Cha khinh thường ta, xem ta như còn tốt. Mẫu thân ta không có khả năng giải cứu người khỏi lãnh cung. Ngay cả ngươi cũng không muốn ta. Hóa ra, một công chúa độc đoán và mạnh mẽ, lại thật mong manh. Công chúa, cô nghe ta nói nè. Không phải ta không muốn cô, ta chỉ là thấy tiếc cho cô. Ta không cần ngươi phải thương hại ta.
Nếu cô cứ còn như vậy, ta không làm chủ được đâu. Ta không quản. Triệu Vân, tại sao ngươi ở đây? Triệu Vân, ngươi đã quẹt thẻ ta sao? Ta cũng hết cách. Ta chỉ giải độc cho cô. Ngươi đừng rảo biện. Ngươi đã làm gì trong phòng tắm? Ngươi đã đánh thuốc mê ta. Ta giết ngươi. Ai? Công chúa, vi thần, Dương Lương. Dương Lương, ngươi đến đây làm gì? Bệ hạ hứa với thần sau khi giúp Đại Ngụy giành thắng lợi lớn, sẽ trở thành phò mã của công chúa. Thần muốn hỏi, còn cần làm gì nữa? Ý ngươi là sao, công chúa? Đêm nay ta đã thảo luận kế sách. 3 ngày sau, ta chắc chắn sẽ giành thắng lợi trước Đại Chu. Xin bệ hạ đưa quý phi ra khỏi lãnh cung. Nếu ta nói không thì sao? Hàn Tương, Hàn Tương, cô ấy bị ta đưa đi lâu rồi. Chắc bây giờ công chúa đã ngấm thuốc rồi. Yên tâm, giờ ta sẽ bảo chăm sóc cho công chúa. Ôi trời, ngươi là ai? Ta đây. Tất nhiên ta là người đã cướp vợ của ngươi. Đang nói. Có phải không? Triệu Vân, ngươi nói vớ vẩn gì vậy? Ai là vợ của ngươi? Triệu Vân, cái thứ phế vật không nhấc nổi. Sao ngươi ở đây? Tại sao ta lại ở đây? Tất nhiên là ta đến bầu bạn với công chúa. Ngươi dám cắm sừng ta? Ngươi muốn chết? Lâm Phi Phi lại đối với một tên thái giám như vậy. Cô định giết ta sao? Chuyện của bổn cung không cần ngươi quản. Ngươi buông tay, muốn thoát khỏi con thú này. Hãy nghe ta. Đôi cẩu nam nữ này dám trước mặt ta, đúng là quá đáng. Nói lắm vậy. Ta bảo ngươi, Lâm Phi Phi là người, không phải đồ dùng cá nhân của ngươi. Nếu ngươi lại cằn nhằn nữa, ta sẽ giết ngươi đó. Triệu Vân, ta mà chết ở đây, Ngụy Vương sẽ tiêu diệt Đại Chu ngươi. Đồ thái giám, ngươi sẽ chôn cùng ta. Vẫn còn gọi ta là thái giám. Bây giờ, ngươi đã trở thành thái giám. Ngươi thiến ta, ngươi sẽ không thoát khỏi cái chết. Ngươi đã thế này, lạc quan lên mà sống tiếp. Thật đáng tiếc, một học giả xuất sắc như vậy, mỗi ngày đều nghĩ thịt công chúa. Bây giờ, ngươi đã trở thành thái giám. Sao ngươi dám xúc phạm ta? Ta sẽ giết ngươi. Cảnh cáo ngươi, còn di chuyển, dao không có mắt đâu. Triệu Vân, ta thấy ngươi chỉ là tên phế vật. 3 ngày sau, 2 nước giao tranh, ngươi sợ thua. Vì vậy, ngươi muốn giết ta. Vì ngươi sợ mất mặt. Lâm Phi Phi, không thấy mình đã rơi vào bẫy của tên hoạn quan này sao? Triệu Vân, ngươi không thể giết hắn. Ta thật sự ngưỡng mộ. Đúng là đệ nhất học giả. Đến giờ này rồi, ngươi vẫn không quyền kích động công chúa. Được, hôm nay ta sẽ làm điều này vì công chúa. Tha cho tên cầm thú ngươi. Tiểu tử đợi đó. Ngươi vẫn còn ngứa mồm. Nếu ta là ngươi, giờ đến gặp ngay đại phu để cầm máu. Còn chần chừ nữa, máu sẽ chảy hết đó. Cẩn thận ta đó. À đúng, cái này. Cầm lấy mua thuốc. Rồi có một ngày, ta sẽ khiến người quỳ xuống gọi ta là ông nội. Còn cô, Lâm Phi Phi, trong Ngụy Vương ban hôn, ta chắc chắn sẽ cút. Dương Lương, ngươi bị sao vậy?
Triệu Vân, công chúa, người không sao chứ? Công chúa không sao. Và ta đã giúp công chúa của cô giải độc, và còn đuổi tên họ Dương đó đi. Phải không công chúa? Sao người dám lợi dụng bổn công chúa? Ta thấy người muốn chết. Công chúa này, cô vừa kéo quần lên, sao lại quên hết rồi? Giúp ta. Người có biết nếu Dương Lương bỏ đi, ta thua cược, phụ hoàng sẽ giết mẫu thân ta. Công chúa ngốc, ngay cả không có vậy, đại nguy chắc chắn sẽ thua. Cô là vì mẫu thân. Đợi đến khi cô làm người hầu xuôi ấm giường cho ta, ta đảm bảo sẽ giải cứu nhạc mẫu. Lúc nào rồi, ngươi còn khoe khoang. Sao ngươi không tránh? Nếu ta chết, cô có thể bình tĩnh lại. Vậy thì cứ cầm đao lên. Điên. Ngươi điên rồi. Nhớ bóng mây hoa, nhớ bóng hồng, gió xuân dịu dặt, giọt sương trong. Từ lúc ta thấy cô, ta đã điên rồi. Đừng có mồm mép. Nói cho ta, ngươi muốn bổn công chúa làm gì? Đúng là có chuyện. Ta chỉ hy vọng công chúa sẽ trả lại hộp sọ của nhạc phụ ta, Tôn Lão Lâm. Ta muốn mời công chúa đi cùng ta, đi lấy tiền của Triệu Thụy. Mạo hiểm bí mật đến gặp ta, hóa ra là vì Tô Thanh Ngọc. Người cũng đáng tin cậy đó. Người mơ ít thôi. Hộp sọ đã mất từ lâu rồi, người sẽ không bao giờ tìm thấy nó. Nếu đã như vậy, công chúa, cô đã quên rồi sao? Cô còn nợ ta 1,5 triệu lạng bạc. Ta hiểu rồi. Ngươi hiểu gì? Công chúa, cô có muốn ta điền vào chỗ trống lần nữa không? Ngươi, ai thèm hiến thân cho ngươi, một kẻ cặn bã hèn hạ và vô liêm sỉ. Không sao. 1,5 triệu. Cái đó, ta sẽ giúp ngươi lấy tiền của Triệu Thụy và Triệu Lục. Khoản nợ giữa chúng ta sẽ xí xóa. Vậy thì hãy coi đây là quà đính hôn để ta cưới nàng. Ngươi bớt đòi hỏi đi. Hãy đến đợi ta ở nhà Triệu Thụy. Được. Đi đây. Công chúa, vì sao vừa rồi công chúa không nói cho Triệu Vân biết xương cốt của Tô Lão Lâm? Công chúa đã trả lại cho Tô gia. Hắn không sợ bị kiếm của ta chém chết vì Tô Thanh Ngọc. Ta đã đặt cực lòng tự trọng với hắn, ta sẽ không nói với hắn. Công chúa, người không phải đã thích Triệu Vân chứ? Hắn vừa nói đã giúp công chúa giải độc. Lẽ nào công chúa? Nói ít thôi. Chuyện đã xảy ra với hắn, đừng nói với ai. Chuẩn bị xe đi. Vâng, công chúa. Nhớ bóng mây hoa, nhớ bóng hồng, gió xuân dịu dặt giọt sương trong. Triệu Vân, nếu ngươi thực sự có thể cứu mẫu thân ta, ta làm tiểu thiếp của ngươi cũng không vấn đề. Chó cái đúng là chó cái, không phải đổi được việc ăn phân. Cô dám dùng đồ giả lừa ta, hôm nay ta đánh chết cô. Điện hạ, Triệu Vân đã thừa nhận trực tiếp, bản vẽ là thật. Cái củ cải, đánh chết cô. Thử đánh tiếp xem. Triệu Vân, ngươi dám đột nhập vào đây. Ngươi muốn chết. Tam ca, ngươi nợ tiền ta không trả. Vậy nhà này giờ là của ta. Ta về nhà. Sao gọi là đột nhập? Ngươi, đại ca cũng ở đây sao? Vậy tốt, hai người mau nôn tiền ra trả ta. Ngươi chỉ là một tên phế vật, đến cục khoai không nhấc nổi, còn muốn bản vương trả tiền. Đợi đến khi ngươi nhấc được nó lên rồi nói. Đại ca, nếu đợi đến ngày Triệu Vân chết, chúng ta sẽ không phải trả món nợ này nữa. Rất tốt. Vậy là hai người định không trả lại số tiền này phải không?
Chả cái rắm. Ngươi còn dẫn công chúa Đại Ngụy đến để hỗ trợ ngươi. Ngươi thực sự đã làm mất hết bộ mặt Hoàng gia Đại Chu. Triệu Vân, nếu người quỳ xuống, cúi lạy ta và đại ca 10 lần, cho ta thêm 300.000 lạng nữa. Nếu không, ta sẽ phái người xuống gặp Diêm Vương lập tức. Đường đường là hoàng tử lại vô liêm sỉ đến mức này. Không ngạc nhiên khi Đại Chu năm nào cũng bị đánh bại. Dám uy hiếp bổn công chúa. Ta thấy các người chán sống cả rồi. Lâm Phi Phi, đừng tưởng mình là công chúa Ngụy Quốc là có thể áp đảo chúng ta. Đây là Đại Chu. Ta muốn giết cô, chỉ mất vài phút. Điện hạ, không được động đến công chúa Đại Ngụy. Không sợ hoàng thượng sao? Tránh ra. Bắt nạt một nữ nhân thì có tài gì? Ta bảo ngươi, tốt nhất hôm nay ngươi nên trả lại tiền cho Triệu Vân. Nếu không, bổn cô ta muốn xem cô có thể làm gì ta. Tất nhiên ta không thể làm gì ngươi. Chỉ là ta sẽ là gửi ngươi đến Tương Quan làm lính biên phòng vì ngươi đút lót Vương Huyền Bá. Nói cho Chu hoàng đế biết. Cô đừng ngậm máu phun người. Vậy sao? Có vẻ như bổn công chúa sẽ phải gửi bàn thảo này đến Hoàng cung Đại Chu. Đừng. Quỳ xuống. Mau quỳ xuống. Điện hạ, ngài đã thực sự phản bội hoàng đế. Lão Tam, ngươi là hoàng tử Đại Chu, làm sao có thể cấu kết với Vương Huyền Bá đó? Hắn ta đã giết chết 300.000 binh sĩ ở Tương Quan. Ta sẽ đi báo cáo với phụ hoàng. Triệu Lục, ngươi đừng vui mừng quá sớm. Ngươi đã biển thủ 500.000 lượng quân lương của binh sĩ. Ta cũng có nên báo cho Chu hoàng đế biết không? Bây giờ thông quan trong tay Đại Ngụy ta. Chuyện rác rưởi này, bổn cung kiểm tra sẽ biết ngay. Ngươi quỳ xuống cho ta. Công chúa, ta đã sai. Vừa nãy là lỗi của ta. Miệng ta ác quá. Cô không được nói với phụ hoàng ta về điều này. Nếu không ta sẽ bị giáng xuống thành thường dân. Đại ca, hôm nay ngươi chỉ cần trả lại số tiền ngươi nợ. Ta đảm bảo sẽ không tiết lộ một lời nào. Ngày mai ta sẽ gom đủ 400.000 lạng để giao đến nhà ngươi. Phủ của hoàng tử ta cũng có giá 100.000 lượng. Phần còn lại, nếu ta nhớ không lầm, đại ca, hình như ngươi phụ trách hộ bộ phải không? Thế này, ngươi đưa cho ta bộ hộ, 100.000 lượng còn lại, xóa nợ trong một lần. Hộ bộ đâu phải là cây rút tiền. Ta đưa nó cho ngươi. Vậy à, không muốn sao? Công chúa, cô xem mấy cái chứng cứ tham nhũng đó. Đừng. Bát đệ, đại ca xin bát đệ. Ta sẽ giao cho người. Vậy mới phải. Lui đi. Đại ca. Bát đệ, 3 ngày. Cho ta 3 ngày. Ta đã thu thập được 300.000 lạng bạc, cộng với phủ của ta và công việc ta phụ trách. Tổng giá là 200.000 lượng. Thế nào? 30-20. Tam ca, vẫn không đủ. Điện hạ, đừng nóng vội. Thần thiếp vẫn còn của hồi môn. Bát đệ, ta sẽ đưa phi tần ngọc hoàn của ta giao cho người. Người nghĩ sao? Điện hạ, sao ngài có thể bán thần thiếp? Cô không đáng 100.000 lượng. Ta cần cô để làm gì? Từ hôm nay, ta ly hôn với cô. Bát đệ, ta bỏ cô ta rồi. Chuyện này không tồi. Nhân tiện cũng có thể cứu hoàng tẩu khỏi đau khổ. Cái này không phải là không thể. Chỉ có bấy nhiêu. Vẫn chưa đủ. Bát đệ, ta thực sự không còn tiền. Ngươi có thể tha cho ta. Không có tiền. Thế này,
Ngươi thường xuyên đánh đập hoàng tẩu mà. Hôm nay cởi quần áo ra, để hoàng tẩu xoa bóp cho ngươi, thế nào? Không muốn à? Công chúa, đi thôi, hãy đến gặp bệ hạ. Đừng. Ta cởi là được chứ gì. Nhanh lên. Hoàng tẩu. Quý vị đang xem trên kênh YouTube kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật. Hôm nay muốn làm gì hắn thì làm. Lẽ nào tàu vẫn còn tình cảm với hắn? Chó cái này, người dám đánh bản vương. Hoàng tẩu, để ta nói, loại người này càng sợ hắn càng vượt quá giới hạn. Hôm nay có ta ở đây, cứ đánh hắn cho đã. Ngươi đừng quá phận. Triệu Thụy, ta là vợ ngươi mà, còn là hoàng phi. Hôm nay không phải ngươi bỏ ta, mà là ta bỏ Triệu Thụy ngươi. Ta dám làm vậy. Cô dám sỉ nhục bản vương. Bản vương hôm nay. Triệu Thụy, ta sẽ cho ngươi 3 ngày, chuẩn bị 300.000 lượng bạc. Nếu không, hãy đợi phụ hoàng trừng phạt ngươi. Chúng ta đi. Triệu Vân, bản vương sẽ giết ngươi. Triệu Vân, người biết chuyện bẩn thỉu của Triệu Lục và Triệu Thụy, sao người không gặp bệ hạ báo cáo? Rất đơn giản, ta chỉ muốn hạ gục hắn bằng chính khả năng của mình. Không ngờ tên hôi hám như ngươi lại khá tham vọng. Thanh Ngọc, xin lỗi, ta vẫn chưa thể lấy lại được hài cốt của cha nàng. Sao điện hạ lại nói vậy? Nửa tiếng trước, công chúa đã ra lệnh cho người gửi hài cốt của cha ta về Tô gia. Gửi lại rồi. Được lắm, tiểu đi tử. Dám nói dối ta. Ngươi thử chạm vào ta nữa xem, cẩn thận ta thiến ngươi. Cảm ơn lòng tốt của công chúa. Tỷ sao lại nói thế? Tô gia hy sinh vì quốc gia, ta chỉ tiếc đã không đến Tương Quan sớm hơn, để ngăn hành động xấu của Vương Huyền Bá. Được rồi, đừng nói chuyện này nữa. Không nói chuyện này nữa. Hôm nay muội muội tới nhà. Cuối cùng, muội muội đã suy nghĩ kỹ, muốn chia sẻ yêu thương của điện hạ với tỷ. Vấn đề này, tỷ nên hỏi Ngọc Hoàn. Vì Triệu Thụy đã gả Ngọc Hoàn cho Triệu Vân làm thiếp. Tỷ sắp trở thành thiếp của điện hạ. Thanh Ngọc, đừng trêu chọc ta nữa. Tỷ, sao ta lại trêu tỷ? Tên Triệu Thụy đó khác gì cầm thú. Tỷ cứ yên tâm ở lại đây. Từ nay chúng ta gọi nhau là tỷ muội nhé. Nhưng mà tỷ lo lắng cho danh tiếng của điện hạ ở ngoài sao? Tỷ đừng lo, điện hạ không để ý đâu. Không, Thanh Ngọc, muội đã hiểu nhầm ta. Ta biết Bát hoàng tử điện hạ đang muốn cứu ta, để tránh bị Triệu Thụy hành hạ. Nhưng ta không đáng để điện hạ làm vậy. Sợ chỉ gây chỉ trích cho điện hạ. Tỷ yên tâm, điện hạ không phải là người như vậy. Chàng có đồng ý không, điện hạ? Tất nhiên rồi, Ngọc Hoàn, có ta ở đây, đừng lo lắng. Tên Triệu Thụy đó không dám bắt nạt tàu. Cảm ơn điện hạ. Triệu Vân, ta đã giúp ngươi xong rồi. Tiền ta nợ ngươi đã được xóa sạch. 3 ngày sau ta sẽ đảm bảo ngươi sẽ không còn gì ăn. Ta sợ rằng lúc đó cô sẽ không thể hành động được. Ngươi, tỷ, muội sẽ đi sắp xếp một phòng riêng cho tỷ trước. Tỷ đi với muội. Cảm ơn muội.
Tiểu đi tử, có phải nàng chỉ muốn ta chấp nhận Ngọc Hoàn? Nàng nói, nên phạt nàng thế nào? Điện hạ, thần thiếp làm vậy là vì lợi ích của điện hạ, vì lợi ích của ta. Nàng không sợ Tiêu Ngọc Hoàn sẽ lấy đi tình yêu ta dành cho nàng sao? Điện hạ, ta chỉ cần ở cạnh điện hạ là được rồi. Nếu điện hạ có thể lấy Ngọc Hoàn tỷ làm thiếp, chắc chắn sẽ giúp ích rất nhiều cho điện hạ. Sao nàng lại nói vậy? Điện hạ, Tô gia của chúng ta chỉ là một đội quân nhỏ, không giúp được nhiều cho điện hạ. Nhưng Tiêu gia nơi Ngọc Hoàn tỷ sinh ra thì khác. Tiêu gia 3 đời làm quan, nếu có thể nhận được sự ủng hộ của Tiêu gia, chắc chắn Triệu Lục và Triệu Thụy tuyệt đối sẽ không bao giờ là đối thủ của điện hạ. 3 đời làm quan, vậy khác nào một nửa người Tiêu gia đều làm quan. Vì thế, thần thiếp xin điện hạ nhanh chóng đưa Ngọc Hoàn tỷ vào miệng. Ngay cả như vậy, ta vẫn muốn nàng. Nhìn xem. Điện hạ, đây là gì? Đây là vớ đen. Thanh Ngọc, nàng phải mặc nó cho ta xem. Điện hạ. Xem trên kênh YouTube kịch ngắn review. Được thôi, Có những phút giây vì điện hạ thích. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn Thế thì đợi thiếp. để cập nhật Được. video mới nhất. Điện hạ, chàng quay lại trước đi. Điện hạ. Điện hạ, ta có đẹp không? Thanh Ngọc, nàng mặc hợp quá. Chỉ cần điện hạ thích là được. Điện hạ, đáng ghét. Vớ đen nữ nhân mặc vào để nam nhân xé. Đúng. Ta còn chuẩn bị một chiếc tất lưới màu trắng cho nàng. Thế nào? Thần thiếp không thích. Hóa ra Thanh Ngọc của chúng ta chỉ thích vớ đen. Không phải. Vớ đen chàng cho thiếp rồi, cái màu trắng cho Ngọc Hoàn tỷ mặc đi. Điện hạ, không muốn sao? Thanh Ngọc đẹp thế này, sao ta lại không muốn được? Sao Triệu Vân lại trâu bỏ vậy? Mình đang nghĩ gì vậy? Điện hạ, những chiếc vớ lụa trắng và tất lưới mà chàng vừa nhắc đến ở đâu? Trong tủ đó. Thanh Ngọc, nàng có muốn thử không? Hấp dẫn hơn với lụa đen. Vậy lấy nó cho Ngọc Hoàn tỷ đi câu dẫn điện hạ. Ta sẽ không nói với chàng. Được rồi, đừng giở trò gì đó. Ta đi đây. Tỷ tỷ có đây không? Thanh Ngọc sao? Mời vào. Tỷ tỷ bị Triệu Thụy bắt nạt. Điện hạ biết, nên đặc biệt kêu muội mang thuốc đến. Thanh Ngọc, cảm ơn điện hạ giúp tỷ nhé. Thực ra lần này muội đến đây, có điều này muội muốn nói với tỷ. Có chuyện gì vậy?
Vừa rồi tỷ nhìn trộm ta và điện hạ cảm giác thế nào? Tỷ đã bao giờ bị điện hạ thu hút chưa? Muội thấy tỷ sao? Không ngờ tỷ lại có sở thích này. Thanh Ngọc, đừng trêu chọc tỷ nữa. Vừa rồi tỷ đến tìm muội có chuyện muốn hỏi. Tỷ đừng ngại. Một khi đã gả cho điện hạ, sớm hay muộn ngày này cũng sẽ tới, phải không? Muội nói là vậy, nhưng lẽ nào tỷ không muốn gả cho điện hạ? Vậy thì muội đi nói với điện hạ bây giờ để đưa muội về Tiêu gia. Muội hiểu lầm rồi. Cơ thể tỷ đã bị vấy bẩn, không biết phải đối mặt với điện hạ thế nào. Thì ra là tỷ đang xấu hổ. Tỷ đừng lo, đợi đến khi điện hạ thắng ván cực thứ 3 với Đại Ngụy, muội sẽ có cách giúp tỷ. Ý muội là cái này có hiệu quả không? Tỷ cứ thử thì sẽ biết. Thế thì cảm ơn muội nhé. Đại ca là người tài năng nhất ở Đại Ngụy. Lần này chúng ta không được để tên Triệu Vân đó chiếm lấy sự chú ý. Phòng văn ta phụ trách có chữ ký của những người nổi tiếng. Tính cả ta vào, còn phải sợ hắn chiếm trọn Sở Bốt Lai sao? Thần đệ chúc mừng đại ca trước. Đại ca, Tam ca, làm gì thế này? Sao mặt trông âu sầu thế? Hay là nghèo đến mức không đủ tiền mua đồ sao? Ngươi, có cần thần đệ bố thí một ít không? Ngươi không cần ra vẻ ở đây. Dám nuốt tiền của ta, từ giờ trở đi ta sẽ làm cho người phun hết ra. Ngọc Hoan, đây là nơi cô đến sao? Ta là thiếp của Bát điện hạ, sao không thể đến? Ngọc Hoan, bỏ qua đi, chúng ta sẽ đi gặp phụ hoàng. À đúng rồi, Tam ca, Ngọc Hoan nói với ta rồi, của ngươi trông như thế này. Đúng là vô dụng mà. Chúng ta đi. Ngươi dám sỉ nhục ta? Ấy, Tam đệ. Cứ mặc kệ tên phế vật đó. Đợi sau ván cực này sẽ tính sổ với hắn. Chủ hoàng đế, phần thi thơ hôm nay sẽ do Đại Ngụy ta ra đề. Ngươi có ý kiến gì không? Không có ý kiến gì, các người cứ ra đề. Vân Nhi, nhờ con đó. Phụ hoàng hãy khoan. Bát đệ này không biết một chữ, không xứng đáng đại diện cho Đại Ngụy. Nhi thần là người tài năng nhất Đại Chu, vì thế muốn chia sẻ nỗi lo của phụ hoàng. Được rồi, vì đại ca muốn thể hiện bản thân, phụ hoàng hãy đồng ý. Không được, Nhi thần sẽ ra tay. Được rồi, Lục Nhi, ngươi phải thể hiện cho tốt. Người tài năng nhất Đại Chu. Ta thấy hắn là tên vô dụng nhất Đại Chu. Công chúa coi thường ta như thế này là sợ thua sao? Công chúa, khuyên cô nên đầu hàng càng sớm càng tốt. Cô chỉ mang lại sự xấu hổ cho chính mình. Vậy sao? Dương Lương, mời vào. Thánh thơ Đại Ngụy tham kiến bệ hạ. Ngươi ở Đại Ngụy xưng là thánh thơ. Ngươi ở Đại Ngụy xưng là thánh thơ. Vì ngươi đã nghe danh của ta, sao không nhanh đầu hàng đi? Không thể nào. Ngươi trẻ thế này, sao có thể là thánh thơ được? Ta biết chữ lúc 3 tuổi, làm thơ lúc 5 tuổi, 18 tuổi trở thành thần chém thơ. Tài năng như vậy, ai gặp ta cũng bị ta chém gió làm tụt quần. Gọi là thánh thơ, có gì sai? Đại ca, ngươi có cần ta tìm cho cái gì trốn vào không? Cái rắm. Sao ta sợ hắn được? Hôm nay ta sẽ chứng minh điều đó với thiên hạ. Ai mới là thánh chém gió hàng đầu? Dương Lương, ngươi muốn so tài gì? Nghe nói ngươi là vua cầu đối Đại Chu. Vậy chúng ta lấy thời gian một nén hương. Thắng 2 trên 3 ván để xác định kết quả.
Để ngăn người khác nói ta bắt nạt ngươi, ta sẽ để ngươi đưa ra câu đối trước. Kiêu ngạo, nếu ngươi muốn đưa mặt ra để bản vương đánh ngươi hãy nghe cho rõ đây. Dương Lương, câu đối đầu tiên của bản vương là giữ vững gia phong nhà thịnh vượng. Còn tưởng là câu gì? Ngươi nghe rõ đây. Vế đối của ta là tôn vinh đạo lý, nước hùng cường. Đây là câu đối mạnh nhất của ta. Đến nay chưa có lời giải, sao hắn lại đối nhanh như vậy? Còn gọn gàng và chính xác. Lục Nhi, nén hương này đang cháy đó. Ngươi đã thua một ván. Đó là tất cả khả năng của ngươi sao? Chu Hoàng không cần trách móc. Không phải là hắn bất tài, mà là ta quá giỏi. Trước hết, hãy lắng nghe thật kỹ. Câu đối của ta là thương dân như con, vàng bạc đều là con. Ta đối. Để ta nghĩ đã. Triệu Lục, cây nhang này gần như đã cháy hết. Ngươi có câu trả lời chưa? Sớm thôi sẽ có. Nhi thần sắp có rồi. Triệu Lục, ngươi nên biết, nếu ngươi không thể đối được, thành trì của Đại Chu sẽ mất cho Đại Ngụy. Phụ hoàng, câu đổi này thay đổi đột ngột. Nó có nghĩa là câu đối trên và câu dưới phải có nghĩa trái ngược nhau. Chỉ trông cậy vào khả năng của đại ca, sợ là khi đối đầu với thánh thơ này thật khó có hy vọng gì. Triệu Vân, ngươi đừng tự hào. Dương Lương, vế đối của ta là coi tiền như phân. Xem cái khỉ gì. Câu đối này không ổn rồi. Đại phế vật của Đại Chu, đầu hàng đi. Phụ hoàng, ván này Nhi thần đã thua rồi. Đây chính là nhân tài số một Đại Chu sao? Còn không đối được câu đối 5-10 tuổi của ta. Đúng là phế vật của phế vật. Có vẻ như Đại Chu các ngươi tất cả đều là phế vật. Đại ca, không phải đại ca cầm đầu cả nghìn người ở Viện Văn sao? Léo nào, Triệu Lục, lúc ta mới vào đây, chỉ cần một câu đối chắc chắn sẽ trêu chọc ngươi bỏ cuộc và bỏ chạy trong sự hổ thẹn. Nếu không phục, sao ngươi không tái tạo lại câu đối mà ta vừa trêu chọc vào bảo tàng văn học? Vậy ta sẽ cho ngươi thắng cuộc lần này. Dương Lương, ngươi dám gây rắc rối. Ngươi quên những gì ta nói sao? Công chúa yên tâm, ta cần phải để ý đến hắn sao? Chu Hoàng, đã thua vòng này, ta muốn Đại Chu đồng ý với một điều kiện. Đại Chu ta có thể đánh cược với ngươi một lần nữa, nhưng ngươi muốn ta đồng ý gì với ngươi? Không gấp, đợi các ngươi thua rồi nói. Triệu Lục, ngươi nghe tiếp đây. Vế đối của ta là 4 miệng cùng một hình, miệng trong rõ miệng ngoài điều khiển. Dương Lương, ngươi đang lừa dối. Câu đối này chính là thiên cổ tuyệt đối của Đại Ngụy. Đã hơn 100 năm rồi, chưa ai đối được. Rõ ràng là ngươi đang cố gắng đánh bại ta. Nếu ngươi có khả năng, Đại Chu hãy ra về đối thiên cổ tuyệt đối đập vào mặt ta. Ta nhận thua. Chu Hoàng, đã đến lúc thực hiện lời hứa. Dương Lương, ngươi muốn gì? Ta muốn mạng của hắn. Ngươi muốn mạng ta, ngươi không xứng. Hứa với hắn nhanh lên. Dương Lương, đó là hoàng tử của ta. Điều kiện này chấm không thể đồng ý. Ta không ngờ tất cả các ngươi ở Đại Chu đều vô dụng đến mức không thể đối được cặp đôi mà ta đã tạo ra khi ta 10 tuổi. Giờ còn không giữ lời. Lẽ nào không sợ thiên hạ chê cười sao? Đủ rồi. Chu Hoàng đế, miễn là ngươi ký nhượng lại thành. Triệu Vân hắn không cần phải chết. Công chúa, ngươi im đi. Giấy nhượng lại thành trì, ngươi ký hay không ký? Ngươi đâu? Lấy con dấu của trẫm. Phụ hoàng chờ đã. Đại ca phế vật không nói, vẫn còn Nhi thần. Dựa vào ngươi, mặt chữ còn không biết, còn muốn đối lại thiên cổ tuyệt đối của Đại Ngụy. Ngươi chỉ là tên phế vật, không xứng đấu với ta, là vậy. Nếu ta đối đúng thì hai nước hòa nhau. Đương nhiên, nếu ta không đối được, ta lập tức tự vẫn trước mặt ngươi. Điện hạ, không được. Triệu Vân, Đại Chu của ngươi đã thua rồi. Nếu ngươi còn làm vậy, bổn cung mặc kệ ngươi. Ta biết nàng có ta trong tim mà, sao lại mặc kệ chứ?
Tên xấu xa, ai có ngươi trong tim chứ? Vì ngươi muốn chết, vậy ta mặc kệ ngươi. Ta còn chưa giải cứu nhạc mẫu, sao có thể chết được? Dương Lương, ngươi có dám cá cược không? Triệu Vân à Triệu Vân, đây là ngươi tự tìm đến cái chết. Được thôi, nhưng ngươi chỉ có thời gian cho một nén hương. Ngươi nghĩ ta phế vật như đại ca ta sao mà cần đến một nén hương? Lắng nghe ta đây. Vế thứ hai của ta là 5 người chung một chiếc ông, người nhỏ nhờ người lớn chè cho hết. Ngươi thực sự đã đối được. Chỉ một câu đối thì có gì khó khăn đến thế? Không phải là ngươi coi như bảo bối đó chứ? Tốt, Vân Nhi, lại là ngươi. Ngươi lại lập công cho Đại Chu một lần nữa. Còn mấy tên phế vật, có vẻ như trẫm phải xem xét lại việc lựa chọn thái tử. Phụ hoàng chỉ trích rất đúng, bát đệ hắn thậm chí còn không biết hết mặt chữ, sao có thể đối được tuyệt đối? Nhi thần thực sự không tốt bằng hắn. Triệu Vân, ta hiểu rồi. Chắc chắn ngươi đã thông đồng với Lâm Phi Phi, trộm câu đối thứ hai của đại nhị ta. Nếu không, sao ngươi có thể đối được? Dương Lương, ai cho ngươi cuồng ngôn loạn ngữ như vậy? Ta chỉ nói sự thật. Ở đại sự quán vài ngày trước, chính mắt ta đã nhìn thấy cô cặp kè trên giường với hắn. Gian phu dâm phụ, gian phu dâm phụ. Triệu Vân, ngươi lại dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy để lừa phụ hoàng. Thật to gan. Tam ca, miệng ngươi lại thối nữa rồi. Sáng ngày ra lại không đánh răng sao? Còn dám nói xấu ta và công chúa. Rõ ràng là chúng ta đang yêu nhau. Có gì sai khi ở cùng trên giường? Không biết xấu hổ, các người nghe thấy chưa? Phế vật này có thể được công chúa để bắt. Năng lực của điện hạ phải khác người thường. Sao ngươi lại nói vậy? Có thể làm tỉ muội với công chúa, đó là vinh dự của ta. Người Chu Hoàng, các ngươi đã làm ông ấy công chúa Đại Ngụy, sao không trừng phạt hắn? Hỗn xược. Mọi người đều biết cơ thể con trai ta có vấn đề. Rõ ràng ngươi đang gieo rắc bất hòa. Người đâu? Đuổi hắn ra khỏi cung điện. Phụ hoàng bình tĩnh, để Nhi thần tát vào mặt tên phế vật này xong đã. Dương Lương, ngươi vừa cười nhạo ta. Thế thì ta đưa ra vế đối. Nếu ngươi trả lời được, ta sẽ tự sát trước mặt ngươi ngay lập tức. Thế nào hả? Đây là ngươi tự tìm cái chết. Vậy hãy lắng nghe cẩn thận. Câu đối đầu tiên của ta là lão tử là số 1 thiên hạ. Không cần vội, ngươi cũng có thời gian một nén hương. Vân Nhi, vế đối này ngươi vừa nói gì? Phụ hoàng. Ý của câu đối này nói đến phụ hoàng, lão tử hay còn gọi là đại thượng lão quân, còn có nghĩa là vô song. Để đối được phải phù hợp cả ba. Chưa kể hắn làm gì có năng lực. Được, Vân Nhi quả nhiên có năng lực. Thế nào, có đối được không? Ta thua, nhưng đừng tự mãn. Ai biết liệu ngươi có đối được hay không? Ta không đối được, ngươi cũng vậy. Ngươi đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Được, vậy hãy nghe cho rõ đây. Vế đối của câu này đó là cháu trai ta là cái thế vô song. Tên chó này ngươi, đủ rồi. Ngươi còn thấy chưa đủ xấu hổ cho Đại Ngụy sao? Không, ta vẫn chưa thua, giờ mới là hòa. Ta mạnh mẽ nhất là chém thơ. Ta cực với ngươi. Ngươi muốn cực thế nào? Hãy lấy bài thơ chia tay làm tựa đề. Mỗi người làm một bài. Ai thua sẽ chết. Triệu Vân, hắn vừa sử dụng vũ khí này đánh bại mọi đối thủ ở đại lục. Đừng để bị lừa. Tiểu Đi Tử, nàng lo cho ta sao? Yên tâm, nàng còn trước rơi ấm giường cho ta mà. Ta chưa chết được. Tên xấu xa này, người không nghe thì thôi, tốt nhất người nên chết đi. Vì người muốn chết, thế thì ta sẽ cá với người. Ta được biết đến là hóa thân của nhà thơ bất tử. Để xem người chiến thắng lần này như thế nào. Giả vờ làm gì? Đừng díu dít ở đây. Làm nhanh đi. Vậy ta sẽ làm trước. Người muốn chết nhanh vậy sao? Ta sợ ta làm trước. Sau khi người nghe thấy, xấu hổ đến mức đảo lỗ chui xuống, không dám làm người nữa, mà muốn đầu thai thành chó lợn. Nghe ta làm đây. Bài thơ này của ta, dương liễu xanh xanh, sông nước bình.
Vàng nghe chàng hát bến sông Sinh. Bờ Tây mưa đổ, bờ Đông nắng. Giang bảo vô tình lại hữu tình. Thơ hay. Đúng là những câu thơ chưa từng có. Lão Bát à lão Bát, liều mạng chỉ để khoe khoang thôi. Người có chuyện rồi. Bài thơ này hay. Thật đáng tiếc khi tài năng này không thuộc về Đại Chu ta. Phế vật, sao người không nhanh rút kiếm tự sát? Ta ở đây để chết thay điện hạ. Có thể chết vì Triệu Vân, Tô Thanh Ngọc. Ta đã thua. Không, muội mà chết điện hạ sẽ buồn lắm. Tốt hơn cứ để ta. Ai nói ta sẽ thua? Dương Lương, vểnh tai lên mà nghe. Đây mới là thơ. Bạn cũng rời chân Hoàng Hạc Lâu. Tháng 3 hoa khói xuống Dương Châu. Bóng buồm chìm lẫn trong trời biếc. Chỉ thấy Trường Giang vẫn chảy mau. Thơ hay. Vân Nhi, người đúng là có tài năng đáng kinh ngạc. Đây là trời phù hộ cho Đại Chu. Phụ hoàng, Nhi thần vẫn còn. Nghe đây, mưa sáng bị thành ẩm bụi bay. Sắc xanh nhành liễu mới phơi bày. Người ơi uống cạn ly này nữa. Đâu còn gặp lại phía trời Tây. Thánh thơ vô song này. Yên tâm, vẫn còn nữa. Triệu Vân nhổ neo định xuất hành. Bỗng nghe trên đảo giọng ca thanh. Đào hoa vực nước sâu ngàn trượng. Không bằng thanh ngọc đưa tiến ta. Một bài nữa. Cỏ trên đồng bát ngát. Hàng đám múa lại tươi. Lửa đồng không thiêu hết. Gió xuân gây sinh sôi. Phương xa về đường cũ. Thành hoang xanh biếc rồi. Lại tiễn người vương giả. Lê thê, sầu chia phôi. Người thế nào lại viết được những bài thơ vô song thế? Ta học thuộc lòng 300 bài thơ đường mọi thế hệ. Đó có là gì? Ta cũng có thể viết hàng trăm bài thơ chia tay. Được rồi, nhận thua đi. Còn lâu, thích còn lâu hả? Người đã thua có biết không? Người còn muốn ta viết thêm thơ nữa sao? Người nói dùng mạng cá cược. Giờ người đã thua. Đừng giết ta, đừng giết ta, điện hạ. Ta là người của Đại Ngụy. Xin làm ơn, đừng giết ta. Một thứ phế vật bị thua cá cược. Bổn cung giữ người có ích gì? Gian phù dâm. Chết đi, chết đi. Ngay cả Dương Lương cũng thua Triệu Vân. Không phải tương lai Triệu Vân sẽ. Công chúa, Đại Ngụy thua vòng này. Thế nào? Hãy ngoan ngoãn trở về với ta, làm người giúp việc. Ta thua rồi. Còn mẫu phi phải làm sao? Công chúa lo lắng cho mẫu phi sao? Đừng lo. Ta sẽ giải cứu bà ấy. Bổn cung đã cố gắng suốt 10 năm cũng không cứu được. Ngươi làm thế nào để cứu? Vậy thì hãy đợi xem. Chúc mừng phụ hoàng, bảo vệ được thành trì Đại Chu, nâng cao quốc uy Đại Chu. Nâng cao được quốc uy Đại Chu đều là nhờ vào ngươi. Nói đi, Vân Nhi, ngươi muốn trưởng gì, chấm đều đáp ứng. Nhi thần muốn hứa hôn với công chúa Đại Ngụy. Hứa hôn? Phụ hoàng, Nhi thần sẵn sàng dâng ra các liên đô cho Đại Ngụy. Nhưng Đại Ngụy phải thả mẹ công chúa ra. Rồi lui binh. Không được xâm phạm. Triệu Vân, ngươi điên rồi. Thời xưa lấy lửa làm đèn hiệu. Ta muốn nụ cười mỹ nữ. Bây giờ Triệu Vân ta lấy ra Gia Cát Liên Đô thì có gì sai? Vì ta, hắn thực sự có thể giao Gia Cát Liên Đô cho Đại Ngụy. Gia Cát Liên Đô là vũ khí thiêng liêng của Đại Chu để cai trị đất nước. Giờ lại phải đưa nó cho Đại Ngụy. Ngươi chính là kẻ phản bội lớn nhất của Đại Chu. Ngươi sợ cái gì? Sẽ không quá 1 năm. Gia Cát Liên Đô sẽ thành lỗi thời. Còn lo lắng làm gì? Ta đang để Triệu Vô Kỵ làm vũ khí vô song. Gia Cát Liên Đô có đáng là gì? Phụ hoàng, Nhi thần nghĩ Triệu Vân hắn, công chúa, cô có đồng ý hôn sự với con trai chấm không? Chấm thấy là tiểu tử này đã che giấu năng lực quá tốt. Bổn cung Lâm Phi đồng ý hôn sự này. Tốt. Vậy chấm sẽ biết ngay sổ hôn nhân giữa hai nước, gửi ngay cho Đại Ngụy. Vân Nhi, lần này ngươi lại lập đại công cho quốc gia. Chấm phong ngươi làm thượng thư bộ binh. Phụ hoàng, không thể làm vậy.
vừa ban hôn với công chúa Đại Ngụy, vừa trao binh quyền, chắc chắn tương lai sẽ có tạo phản. Đúng phụ hoàng. Câm miệng. Hai người đều vô dụng như nhau, còn dám nói bậy ở đây. Truyền chỉ bãi bỏ vương vị của hai tên này, phạt 3 năm lương. Nhi thần lĩnh chỉ. Xem trên kênh YouTube kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây Vậy nàng cũng nên về theo ta. hãy ủng hộ kênh bằng cách Làm người sưởi ấm giường, tên bị ổi này, thả ta xuống. Triệu Vân, tên cẩu này, sao ngươi dám làm vậy? Ta sẽ thiên đao vạn trảm ngươi. Đại ca, Triệu Vân còn tiếp quản bộ binh, có thể hãy xếp ngay những vị tướng trung thành của chúng ta. Chúng ta phải tìm cách hạ gục hắn nhanh chóng. Nếu không thì chức thái tử sẽ là của hắn. Dám động vào binh quyền của ta, ta sẽ khiến người không ngóc đầu lên được. Đại ca có ý là tốt tốt, đệ sẽ an bài ngay. Người làm gì thế? Tên bị ổi thả ra xuống. Công chúa, ta không. Ái phi. Nàng biết ta muốn làm gì mà. Lẽ nào nàng còn muốn ta dạy nàng cách sưởi ấm giường thế nào? Người muốn ăn bổn cung, nhưng bổn cung không cho người ăn đấy. Công chúa, nàng cũng đã đồng ý hôn sự. Sao nàng cứ phải chạy trốn ta thế? Ta muốn thấy trái tim của nàng có giống như nàng đang hành động không? Trái tim ta chính là hành động của ta. Ngươi có thể làm gì? Cái đó nàng thử sẽ biết. Vậy sao? Vậy hãy để bổn cung xem ngươi mạnh mẽ đến mức nào. Nàng rụng râu sao? Đúng. Nếu không thì sao ta lại giễu cợt người? Giỏi lắm, tiểu đi tử, dám đốt lửa dục vọng của ta, xem ta phạt nàng thế nào. Ngươi định từ bỏ sao? Bổn cung cần tìm một chỗ tốt để nghỉ ngơi. Tên xấu xa, đợi bổn cung hết rụng râu sẽ thưởng cho người sau. Tỷ tỷ đứng đây làm gì? Muội muội sau này sẽ biết. Tỷ tỷ đợi muội một chút. Thanh Ngọc, sao điện hạ lại thở dài? Sao vừa rồi lại buông tha cho Lâm muội muội? Ta bị tiểu đi tử đó lừa. Tối nay nàng ở lại với ta nhé. Được thôi. Điện hạ đừng đóng vội. Chàng bịt mắt lại có được không? Sao phải bịt mặt ta lại làm gì? Điện hạ, chàng không nghĩ bịt mắt lại sẽ thú vị hơn sao? Vậy thì ta sẽ thử một lần. Điện hạ, đợi một chút nhé. Thần thiếp chuẩn bị cho điện hạ một bất ngờ. Không được nhìn trộm. Không được nhìn trộm. Thanh Ngọc. Thanh Ngọc. Thanh Ngọc. Nàng đâu rồi? Thanh Ngọc. Thanh Ngọc. Mùi nàng thơm quá. Nàng đang mặc gì thế? Hóa ra là quần lưới. Điện hạ,
Từ giờ thiếp sẽ là của chàng. Vậy hôm nay không đúng. Có gì sai sai. To hơn thì phải. Sao lại thế này? Điện hạ. Thiếp. Thiếp. Xin lỗi. Điều bất ngờ Thanh Ngọc nói là tàu. Sao lại thế được? Điện hạ. Là lỗi của ta. Nhưng ta không biết đối mặt với điện hạ thế nào, nên mới... Ôi trời, còn nghĩ đến thủ thuật này. Thanh Ngọc thực sự lại muốn giúp ta. Vậy ra, đây là chủ ý của Thanh Ngọc. Ta biết mình là hòa tản liễu úa, không xứng với điện hạ. Ngọc Hoan, đừng nói như thế. Vẫn chưa quá muộn để ta yêu nàng, sao có thể không thích nàng được? Thật sao? Ngọc Hoan, nếu nàng không tin ta, ta có thể chứng minh điều đó bằng hành động thực tế. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Cảm ơn Thanh Ngọc và Lâm Bụi chia sẻ tình yêu của điện hạ. Nếu không, ta thực sự không thể chịu đựng được. Ta mới chỉ sử dụng 3 thành công lực, Ngọc Hoàn đã không chịu được. Vậy thì ta muốn xem nàng có nói dối ta không. Tên xấu xa này còn không chạy nhanh, Điều Tử. Xem ngươi chạy đi đâu. Tên phế vật ngươi, hôm nay là ngày chết của ngươi. Hay thật, một tên không nhấc lên nổi, còn gần gũi với nữ nhân. Nói đi, ai phái các người đến? Nói ra, ta có thể tha cho ngươi, tha cho chúng ta. Ngươi cầu xin nên là ngươi. Chỉ cần giết ngươi, mấy cô nương này đều là của chúng ta. Đủ rồi, nói nhiều với hắn làm gì? Giết hắn rồi hưởng mấy cô em. Ngươi muốn chết. Muội muội. Không sao. Đây là kiếm sĩ Đại Chu. Nói, các ngươi là ai? Chờ phục vụ chúng ta. Ta sẽ nói cho cô. Người đâu? Điện hạ, đây là vũ khí gì vậy? Đây là súng. Tha cho ta. Ta sẽ giết người. Một lũ ngốc. Không biết sức mạnh của thứ này sao? Trong vòng 7 bước không thoát được. Các ngươi là ai? Sao muốn giết điện hạ? Tự bằng thuốc độc rồi. Đám người này là quân đội biên cương. Họ là người lính được đào tạo tốt. Triệu Thùy có uy tín cao nhất trong quân đội. Những tên ngốc này thoát nhìn đều biết là hắn phái đến. Các nàng không sao chứ? Thực ra thì không sao, nhưng đám sát thủ bên ngoài vẫn còn. Đi ra ngoài xem. Điện hạ, thuộc hạ cứu ra muộn, xin điện hạ xử phạt. Đại cô, đừng có như vậy. Tạ điện hạ. Thanh Ngọc, nàng sợ sao? Nhanh đưa thi thể đi. Điện hạ, không phải là sợ hãi, đây là chuyện tốt. Chuyện tốt? Vậy là ta làm cha rồi. Sao ta phải nói dối chứ? Vì thế, ta sắp thành bác rồi. Thanh Ngọc, nàng luôn tạo bất ngờ cho ta. Điện hạ, nhẹ thôi. À đúng, Tô Mộc, có thuộc hạ. Truyền lệnh của ta. Đến bộ binh huy động 2.000 quân, bảo vệ nơi này thật chặt. Thuộc hạ tuân mệnh. Điện hạ, xác của sát thủ đã kiểm tra rồi. Không có bằng chứng. Chúng ta có thể làm gì? Điện hạ, ta có ý này. Ngọc Hoan, ý nàng là không có bằng chứng. Hãy tạo bằng chứng cho Triệu Thụy. Ta sẽ bắt chước chữ viết tay của hắn.
Hai tên nghịch tử, không lúc nào cho trẫm được ngủ ngon. Mọi việc đã xong chưa? Triệu Vân sẽ chết. Đợi xem. Phụ hoàng, nhi thần Triệu Vân muốn gặp. Vân Nhi, muộn rồi sao còn đến đây? Phụ hoàng, Tam ca phái một nhóm biên phòng đến ám sát nhi thần. Xin phụ hoàng làm chủ. Cái gì? Triệu Thụy, sao dám cấu kết với quân biên phòng đến ám sát Vân Nhi? Phụ hoàng, nhi thần không làm điều này. Hắn đang gài bẫy nhi thần. Nếu không có bằng chứng thuyết phục, sao ta dám tìm phụ hoàng? Tam ca, ngươi phải chung đến ám sát ta. Ngươi thật tàn nhẫn. Ta đã làm gì xúc phạm ngươi? Triệu Thụy, người phụ trách quân đội, cấu kết với quân biên phòng để ám sát Vân Nhi. Hãy cho trẫm một lời giải thích. Phụ hoàng bình tĩnh. Triệu Vân, bằng chứng của ngươi đâu? Phụ hoàng nhìn xem. Đây là vũ khí của sát thủ. Hoa văn trên đó. Đây là bằng chứng cho thấy Tam ca đã cấu kết với các tử sĩ biên phòng. Vứt bỏ những món đồ vô dụng đó đi. Không có biểu tượng của phủ ta trên đó. Sao có thể nói là của ta? Đây là ngươi ngụy tạo, cố tình vu khống ta. Phụ hoàng, xin người hãy làm chủ cho nhi thần. Vân Nhi, là vậy sao? Phụ hoàng, vũ khí này có thể được rèn, nhưng những lá thư giữa tam đệ và bộ đội biên phòng, nhi thần không thể giả mạo nó. Ta chỉ nói mồm với chúng, gửi thư cho chúng khi nào? Bới đâu ra thư chứ? Nực cười. Ngươi lại nói ra lời vô nghĩa ở đây. Phụ hoàng có thể tin sao? Mang đến thư, mang ra đây. Vân Nhi, nếu ngươi không có thư, thật khó để trẫm tin ngươi. Phụ hoàng, nhi thần sẽ chứng minh điều đó. Đây là bằng chứng thông đồng giữa Triệu Thụy và tướng quân biên phòng. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để Chó cái, cô thực sự đã cùng với tên Triệu Vân này đến để gài bẫy ta. Triệu Thụy, đây có phải là lá thư viết tay của ngươi? Cấu kết với biên phòng, ám sát Vân Nhi. Ngươi có muốn trẫm lấy đầu ngươi không? Phụ hoàng, người đã bị lừa. Đây rõ ràng là Tiêu Ngọc Hoàn kết hợp với bát đệ vu khống nhi thần. Nhi thần chưa bao giờ liên kết với biên quốc. Ngươi nghĩ trẫm không nhận ra chữ viết tay của ngươi sao? Ngươi nghĩ trẫm là lão già ngốc sao? Con. Phụ hoàng, Tiêu Ngọc Hoàn này vốn là thiếp của tam đệ. Cô ta muốn giả chữ viết của tam đệ. Chả phải quá dễ dàng sao? Não của Triệu Lục nhanh hơn Triệu Thụy. Đã đoán được luôn. Đúng, phụ hoàng, đây chính là cách Tiêu Ngọc Hoàn và bọn chúng vu khống nhi thần. Người không được để bị lừa. Ngọc Hoàn, người muốn nói gì không? Phụ hoàng, nếu người không tin, nhi thần không có gì để nói. Nhi thần sẵn sàng chết để chứng minh bát hoàng tử điện hạ vô tội. U trời, đây đâu phải là một phần của kế hoạch. Xin phụ hoàng bình xét. Trẫm cũng muốn xem ai là người đang nói dối trẫm. Phụ hoàng, nếu người không tin nhi thần, nhi thần nhận hết tội về mình. Ta làm ma cũng không tha cho ngươi. Trẫm nói, trẫm không tin người khi nào. Sao vậy? Nghịch tử to gan, truyền chỉ giáng Triệu Thụy xuống là dân thường. Phụ hoàng, nhi thần bị gài bẫy, sao lại giáng nhi thần xuống làm thường dân? Nghịch tử. Vân Nhi đến gây ồn ào, sao có thể dùng tính mạng mình để đi lừa trẫm? Người nghĩ trẫm là lão già ngốc sao? Phụ hoàng, dù tam đệ có sai, nhưng cũng không thể giáng làm dân thường. Xin phụ hoàng khai ân, tha cho hắn. Câm miệng. Nếu ngươi dám cầu xin lần nữa, trẫm cũng sẽ trục xuất ngươi khỏi cung cùng hắn. Vân Nhi, con đã chịu oan ức rồi. Những năm qua trẫm đã phớt lờ ngươi. Bây giờ có vẻ như trẫm đã sai.
Ngươi muốn phần thưởng gì, chấm sẽ đáp ứng. Phụ hoàng, Nhi thần không cần thưởng. Vừa rồi phụ hoàng đã tha mạng cho Nhi thần, đã là thưởng rồi. Vân Nhi, ngươi thật trong sáng và tốt bụng, quả nhiên là một hoàng tử rất tốt. Triệu Thế Thành, nếu thật sự muốn bồi thường Triệu Vân, bổn cung có ý kiến. Công chúa, bây giờ cô không định thay đổi xưng hô sao? Phụ hoàng, vậy mới đúng chứ. Được, vậy nói đi, trẫm nên thưởng gì? Triệu Thụy ám sát điện hạ mà không có lý do. Triệu Lục bất tài, không xứng làm vua. Chỉ có điện hạ văn võ song toàn mới có thể làm thái tử Đại Chu. Cái gì? Muốn Triệu Vân làm thái tử? Đúng là vô lý. Hắn chỉ là tên phế vật không nhấc nổi. Nếu hắn làm thái tử, vậy thì hoàng gia Đại Chu làm thế nào để tiếp tục? Người không được nhầm lẫn. Công chúa, trẫm có một bí mật không thể nói ra về đứa con này. Kể cả khi hắn có là thái tử, chấm sợ là tất cả các văn võ bá quan trong Triệu cũng sẽ không đồng ý. Tỷ tỷ, có lẽ tỷ tỷ nên báo tin vui này cho hoàng thượng. Phụ hoàng, con mang thai rồi. Tô Thanh Ngọc, Triệu Vân là tên không nhấc nổi, sao cô có thể có thai? Ta biết rồi, chắc chắn cô đã ngoại tình để hắn đổ vỏ phải không? Bát đệ à, đầu ngươi chắc có rất nhiều sừng rồi đó. Phụ hoàng, hãy điều tra kỹ lưỡng vấn đề này. Vân Nhi, ngươi có điều gì muốn nói? Phụ hoàng, Nhi thần có thể chứng minh đứa trẻ này đúng là của con của Nhi thần. Bát đệ à bát đệ, vậy là ngươi rất thích quẹt thẻ. Nếu biết, ta cũng đã ở bên ngươi. Câm miệng. Vân Nhi, ngươi vẫn muốn bảo vệ Thanh Ngọc. Bị bệnh đã nhiều năm, còn có thể có con được sao? Ngươi không biết rõ à? Phụ hoàng, Nhi thần sẽ chứng minh. Chứng minh thế nào? Bắt kẻ ngoại tình, nam nhân ở kinh thành, tất cả tống vào ngục. Nếu còn dám nói nhảm nữa, ta sẽ giết người. Vân Nhi, ngươi muốn chứng minh thế nào? Vân Nhi, ngươi khỏi bệnh rồi. Không chỉ khỏi bệnh, mà nó còn tự học được một số kỹ năng. Biết cất cánh bay. Vân Nhi, vừa rồi chấm đã rất tức giận. Chấm xin lỗi, mau mặc quần vào. Phụ hoàng, lần này đã tin Nhi thần rồi chứ? Phụ hoàng, Triệu Vân này rõ ràng đã khỏi bệnh mà vẫn giấu. Đây là lừa vua, vớ vẩn. Lẽ nào người cứ muốn đệ đệ mình bị như vậy mãi? Phụ hoàng, hiện tại bệnh của điện hạ đã khỏi. Vậy thì được. Vân Nhi, bây giờ ngươi là thái tử của Đại Chu. Thanh Ngọc, ngươi đã mang thai hài tử của Vân Nhi, chấm sẽ trọng thưởng, phong ngươi làm thái tử phi. Phụ hoàng, hai tên nghịch tử, sao không nhanh bái kiến thái tử? Bái kiến thái tử. Ra ngoài đi. Vân Nhi, ngươi và Thanh Ngọc nên về nghỉ ngơi sớm. Trong một vài ngày, chấm sẽ tổ chức một buổi lễ phong tặng hoành tráng, thông cáo thiên hạ. Nhi thần cáo lui. Đại ca, tại sao đại ca lại phải là thái tử? Phế vật, phế vật. Ngươi thực sự đã để Tiêu Ngọc Hoàn giả mạo chữ viết. Trong đầu ngươi nghĩ cái gì vậy? Không ngờ. Ta cũng không ngờ. Ngươi ngu như chó lợn. Đây là một tình huống có thể xử hắn, vậy mà còn để hắn lật ngược tình thế, và hắn còn được phong làm thái tử. Ngươi đúng là đặt bông lên cổ. Ngươi cũng không ngu đến vậy chứ nhỉ? Hôm nay ta sẽ dạy cho ngươi một bài học. Đại ca, đừng tức giận, bình tĩnh lại. Nào, đại ca, ta sai rồi. Đại ca rộng lượng. Là lỗi của ta, tất cả là lỗi của ta.
Nhưng ưu tiên hàng đầu hiện nay là chúng ta phải đưa ra biện pháp đối phó càng sớm càng tốt, phế chất thái tử của hắn. Triệu Vân hiện giờ là người duy nhất được phụ hoàng sủng ái. Giờ hắn còn có con. Làm sao để phế hắn? Chỉ có cách giết hắn. Một lần không giết được hắn, vậy thì làm lại. Đại ca, ý đại ca là sao? Ta đã nhờ người từ Kinh Châu mang về đây. Ta đi. Nếu ta bị nhiễm bệnh và chết thì sao? Ngươi còn không làm những gì ta bảo, ta sẽ giết người ngay bây giờ. Được, đại ca, ta đi mà. Ta đi, ta sẽ tự mình làm điều đó. Ta đoán người sẽ biết điều. Bây giờ đi nhanh. Ta có cách để khôi phục lại ngai vàng của chúng ta. Được, nghe theo đại ca. Công chúa, Hàn Tương, có chuyện gì vậy? Hoảng loạn thế, công chúa, có tin vui, tin cực vui. Nô tỳ vừa nhận được tin. Bệ hạ đã thả quý phi nương nương ra khỏi lãnh cung rồi. Thật sao? Hoàn toàn thật. Nô tỳ sao dám lừa gạt công chúa? Quý phi nương nương còn viết thư đến. Đúng là chữ của mẫu phi. Là mẫu phi. Chúc mừng muội muội đã đạt được ước nguyện. Cảm ơn. Được rồi. Đường là công chúa đại ngụy sao lại khóc? Sắp thành mèo rồi. Chàng đã gửi Gia Cát Liên Đô cho đại ngụy. Có đáng không? Gia Cát Liên Đô có là gì chứ? Chỉ cần nàng hạnh phúc, mạng ta còn mạo hiểm được nữa là. Chàng vẫn lèo bép như vậy, nhưng thiếp vẫn muốn trả ơn cho chàng. Hôm nay thiếp hết dụng dâu rồi. Vậy à, vậy họp gia tăng dân số thôi. Đáng ghét. Chàng xấu lắm. Đừng thiếu kiên nhẫn. Đợi thiếp một chút. Tiểu đi tử, nàng lại muốn nghịch ngợm nữa phải không? Không đâu. Chàng nhắm mắt lại. Mở mắt ra. Nói cho thiếp biết, vớ đen thanh ngọc mặc chàng cảm thấy hứng hơn hay vớ trắng này chàng thấy hứng hơn? Cái này phải để ta xé nó ra đã. Chàng có trả lời không? Trả lời chứ. Nhưng phải thực hành xong đã. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Nàng có quay lại đại ngụy không? Chàng đã ăn hết mọi chỗ trên người ta, còn muốn đuổi ta đi sao? Nếu nàng dám quay lại, ta sẽ dẫn quân phá tan cổng thành mang nàng về. Mẫu phi đã được cứu ra. Mẫu phi giờ cũng không được sủng ái. Đón được mẫu phi về đây thì tốt. Yên tâm, đợi bản vương hoàn thành nghiệp lớn, mẫu phi nàng tự nhiên sẽ đến với nàng. À đúng, Ngọc Hoàn đâu? Ta phải dạy dỗ lại. Dám lấy mạng mình ra đè Triệu Thụy. Đêm qua tỷ ấy đã về Tiêu gia vì chàng rồi. Khuyên Tiêu gia ủng hộ thái tử. Chàng không cảm ơn thì thôi, còn muốn dạy dỗ. Nữ nhân vẫn là tuyệt nhất. Ta không thể hoàn toàn gạ gục bất kỳ ai trong số họ.
Điện hạ, Tiêu gia đồng ý hỗ trợ chàng rồi. Chàng nhất định có thể ngồi lên ngai vàng. Ngươi muốn làm gì? Triệu Thụy, là ngươi. Triệu Thụy, tên quái thú, mau thả ta ra. Một ngày phu thê, tình nghĩa trăm năm, bảo bối của ta. Nếu cô gọi ta là quái vật lần nữa, cô có biết bây giờ giết cô rất dễ không? Ta đã ly hôn với ngươi. Phụ hoàng đã giáng ngươi làm thường dân. Nếu ngươi dám động vào ta, ngươi đã phạm tội chết. Đúng, bản vương không thể giết cô, nhưng bản vương có thể phá hủy khuôn mặt đi câu dẫn trai này của cô. Đừng đến đây. Ngươi muốn làm gì? Điều ta muốn thật đơn giản. Chỉ cần đưa hộp bánh này cho Triệu Vân ăn là được. Ta sẽ thả cô về. Ngươi luôn tàn nhẫn. Ngươi muốn thấy tay ta làm hại điện hạ sao? Ngươi nên từ bỏ ý tưởng này. Chó cái. Một câu là điện hạ. Ngươi coi bản vương là gì? Nếu cô không nghe lời bản vương, giờ ta sẽ... Ngươi cứ giết ta đi. Sao bản vương có thể giết cô được? Chúng ta từng là vợ chồng mà. Bản vương sẽ cho vài tên ăn xin vui đùa với cô. Hãy tận hưởng thật tốt vào. Vào đây. Đừng. Đừng qua đây. Không muốn. Đừng mà. Triệu Thụy, ngươi vô sỉ. Dừng. Thế nào? Cô có thích hai người ăn xin mà bản vương đích thân chọn cho cô không? Triệu Thụy, ngươi vô sỉ. Nếu cô không đưa chiếc bánh ngọt này cho Triệu Vân, bản vương sẽ để hai người ăn xin này chăm sóc tốt cho cô, để cả cuộc đời cô bị hủy hoại bởi những kẻ ăn xin. Vậy thì ngươi đang mơ rồi. Vậy sao? Nếu cô để hai tên ăn xin này hủy hoại cô và gửi cô về cho Triệu Vân, cô nghĩ hắn còn muốn cô nữa không? Thế nào? Điện hạ không phải loại người vậy. Đấy là cô nói vậy thôi. Nếu Triệu Vân biết cô bị cưỡng hiếp, hắn sẽ không bao giờ chạm vào cô nữa, còn thậm chí không muốn nhìn thấy cô. Vì thế, cô có muốn nghe những gì ta nói không? Hay là muốn bị Triệu Vân bỏ rơi, không thèm đến cô nữa? Triệu Thụy, ngươi tệ hơn cả cầm thú. Cô đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Hai người cởi quần ra, chăm sóc tốt cho cô ta, rồi đưa cô ta cho Triệu Vân. Ta muốn mọi người ở kinh thành biết, nữ nhân của Triệu Vân đã bị làm nhục. Đừng. Đừng mà. Ta hứa với ngươi. Cái gì? Cô nói gì? Ta chưa nghe rõ. Quỳ xuống nói rõ cho ta. Ta nói. Ta hứa với ngươi. Cô nói gì? Ta chưa nghe rõ. Quỳ xuống nói rõ cho ta. Ta nói. Ta hứa với ngươi. Nếu cô không thành công, cô sẽ lại gặp lại bọn họ. Đừng nghĩ đến lừa bản vương. Cô muốn trốn, bản vương có 10.000 cách bắt cô lại. Cô hiểu không? Hiểu rồi. Lấy đồ của cô và đi làm việc đi. Đại ca, sao không cho chúng ta hưởng thụ cô ấy? Người nghĩ ta cũng ngốc như các người sao? Lỡ Triệu Vân phát hiện có chuyện gì thì sao? Chúng ta đã làm việc vô ích. Vâng. Đại ca anh Minh. Xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất.
Điện hạ, Ngọc Hoàn, nàng quay lại rồi. Điện hạ, uống nước. Điện hạ, thiếu gia đã hứa sẽ hỗ trợ chàng trở thành thái tử. Điện hạ, đây là bánh táo tàu do chính tay thiếp làm. Chàng có muốn thử không? Được. Không biết sao phụ hoàng lại gọi Nhi thần và đại ca đến vậy. Bệnh đậu mùa bùng phát ở kinh thành, lây lan rất nhanh. Ngay cả quân đội cũng bị nhiễm bệnh. Nếu không thể nghĩ ra giải pháp, sợ là kinh thành sẽ biến thành thành trì chết. Cái gì? Kinh thành thực sự đã bị nhiễm bệnh đậu mùa? Bát đệ, người có nhiều ý tưởng. Không có cách nào sao? Phương pháp chữa bệnh đậu mùa. Nhi thần. Vân Nhi. Vân Nhi, nhanh chuyển thái y. Thái y, Vân Nhi mắc bệnh gì? Bẩm bệ hạ, thái tử mắc bệnh đậu mùa. Bệnh này chưa có thuốc chữa. Sợ là nói sẽ không sống nổi mấy ngày. Cái gì? Phụ hoàng, cẩn thận long thể. Triệu Vân à Triệu Vân, ngươi muốn trở thành thái tử đầu tiên của Đại Chu bị một người phụ nữ giết chết. Phụ hoàng. Vân Nhi, ngươi cảm thấy thế nào? Phụ hoàng. Phi thần cảm thấy mình không còn thời gian nữa, không thể báo hiếu phụ hoàng. Vân Nhi đừng lo, trẫm tin người sẽ bình phục. Sau khi ngươi khỏi bệnh, ngươi còn phải phân yêu cùng trẫm. Phụ hoàng, Nhi thần. Bát đệ, ngươi đừng lo, bản vương từ giờ sẽ phân yêu với phụ hoàng. Đại ca, nhanh đưa phụ hoàng ra ngoài, đừng để nhiễm bệnh. Phụ hoàng. Vân Nhi nghỉ ngơi cho tốt. Thái y, bất kể dùng cách gì cũng phải chữa khỏi cho thái tử. Thần sẽ làm hết sức. Vân Nhi, vậy trẫm ngày mai sẽ đến thăm ngươi. Lão Tam. Lão Tam, đại ca, thế nào? Đúng như ta mong đợi, bị mắc bệnh đậu mùa rồi. Hắn chắc chắn sẽ chết trong 3 ngày. Rất tốt. Đại ca, đợi tên phế vật đó chết, chúng ta phải lấy ngai vàng ngay lập tức. Lúc đó có thể cần gì phải đợi đến lúc hắn chết. Lúc ta rời đi, phụ hoàng đã hạ chỉ lấy ngân sâm ngàn năm quý giá nhất của Đại Chu cho hắn uống. Nhỡ đâu hắn chống cự được nửa năm thì sao? Vậy thì quá nhiều thay đổi. Vậy, đại ca có ý gì? Lợi dụng sự hỗn loạn ở kinh thành, đêm nay chúng ta buộc phụ hoàng phải thoái vị. Thế nào? Đại ca, như vậy có phải ngươi sợ cái gì? Cả kinh thành bị đậu mùa, giờ người của chúng ta còn chưa bị gì. Tối nay nhất định thành công. Sao nào? Ngươi muốn rút lui sao? Ta không dám. Yên tâm, đợi phụ hoàng thoái vị, bản vương ngang bằng với ngươi. Tạ đại ca.
Đi. Mọi thứ đã được chuyển đến dinh thự của thái tử chưa? Bẩm bệ hạ, tất cả các phương thuốc thảo dược có thể cứu thái tử, thần đã đi khắp nơi tìm rồi. Thái tử có trời ban phước, nhất định có số phận của riêng mình. Chấm hy vọng Vân Nhi có thể sống sót qua thử thách này. Lục Nhi đâu? Sao không thấy nó đến phần yêu cùng chấm? Quý vị đang xem trên kênh YouTube Vị Nhi, kịch ngắn review. Chúc quý vị không phải ngươi đã bị chấm giáng làm thường dân sao? Sao ngươi vẫn còn ở trong cung, còn đến đây gặp chấm? Phụ hoàng, người thức khuya vậy, chắc hắn đang lo về căn bệnh hiểm nghèo của bát đệ. Nhi thần đến để phân yêu với phụ hoàng. Vì ngươi có lòng, thế thì sáng mai ngươi lập tức lên đường đến Đại Lương để cầu xin sự giúp đỡ từ thần y của họ. Phụ hoàng, Nhi thần có ý là thay vì lo lắng cho tên Triệu Vân đó, sao người không kết liễu hắn luôn đi? Ngươi có ý gì? Phụ hoàng, người già quá rồi, đã quên có đứa con Triệu Lục này sao? Nhi thần Triệu Lục cung kính yêu cầu phụ hoàng thoái vị. Tên nghịch tử này, sao người dám tạo phản? Phụ hoàng, bây giờ phụ hoàng chỉ có một mình, không xứng nói mấy lời này. Nhi thần, à không, phải nói là ta là hoàng đế Đại Chu. Các người, nghịch tử, nghịch tử, người đâu? Đại hoàng tử tạo phản, mau đến hộ giá. Nghĩ hay nhỉ? Phụ hoàng, vệ binh trong cung được đại ca mang quà tặng chúng rồi, toàn bộ đã bị bệnh đậu mùa hết rồi. Chúng làm gì còn sức để vào đây cứu giá? Hóa ra là ngươi là người đã tạo ra bệnh dịch. Sao chấm lại sinh là đám cầm thú như các người chứ? Thắng làm vua, thua làm giặc. Con đường đến ngai vàng của ta, hàng chục ngàn người đã chết, thêm phụ hoàng chết thì có sao? Tên đáng chết, quá đáng chết. Thái tử Đại Chu sẽ không tha cho người. Hoàng thượng, dám coi thường ta, phải chết. Nếu hai kẻ phản bội các người đầu hàng ngay bây giờ, chấm sẽ tha lỗi cho các người. Chỉ đưa đi lưu đày. Lưu đày cái rắm. Phụ hoàng, đây là thánh chỉ nhường ngôi, lấy con dấu đóng lên đi. Chấm có thể phong người làm thái thượng hoàng, tương lai sống phần đời còn lại ở lãnh cung. Nghịch tử, ngươi đang mơ sao? Phụ hoàng, vì người không biết điều, vậy thì đừng trách ta tự mình ra tay giết phụ hoàng, rồi tự ta sẽ lấy dấu ngọc đóng lên thánh chỉ này. Đại ca, ngươi muốn làm hoàng đế Đại Chu sao? Đã hỏi ý kiến của ta chưa? Lão Tam, ngươi điên à? Đợi đến khi ta trở thành hoàng đế, chia đều cho ngươi thiên hạ. Chia đều cái rắm. Ngươi nghĩ ta không biết ngươi nghĩ gì à? Không phải ngươi chỉ muốn ta chịu trách nhiệm về việc ngươi tạo phản sao? Muốn chết? Ta đã bị tước đoạt hoàng vị, ngươi cười nhạo ta hết lần này đến lần khác. Người đáng chết là ngươi. Đi xuống gặp Diêm Vương đi. Phụ hoàng, người không sao chứ? Thụy Nhi, hóa ra người đang bảo vệ chấm. Tốt, chấm sẽ khôi phục hoàng vị cho ngươi.
Cái lão già ông, ta vừa cứu mạng ông đó. Ông chỉ khôi phục hoàng vị cho ta. Thứ ta muốn là ngai vàng ông đang ngồi. Ngươi là tên cầm thú. Ngươi cũng muốn tạo phản. Chính Triệu Lục đã tạo phản. Ta chỉ thuận đường. Giang Sơn Đại Chu là của ta. Ta phải lên ngôi và xưng đế. Ngươi muốn trở thành hoàng đế? Chấm đã lập di chúc rồi. Ngay cả khi Vân Nhi mắc bệnh đậu mùa và chết, chấm cũng truyền ngai vàng này cho nó. Ngay cả khi người giết chấm, chấm cũng không truyền lại cho một con thú đội lốt người như ngươi. Ta là cầm thú. Nếu không phải vì ông phế hoàng vị của ta, ta phải làm đến mức này sao? Ngươi muốn làm hoàng đế, cứ mơ đi. Vậy thì xuống hoàng tuyền với đứa con của ông đi. Ngươi thử động vào phụ hoàng thử xem. Triệu Vân, không phải ngươi bị bệnh nặng sao? Nếu ta không giả vờ bệnh, sao nhìn thấy tham vọng lăng sói của ngươi? Ý nàng là Triệu Thụy buộc nàng phải đưa chiếc bánh ngọt này cho ta. Đúng. Nếu thiếp không đồng ý với Triệu Thụy, hắn sẽ... Tên chó này. Điện hạ, cứ giết thiếp đi. Quý vị đang xem trên kênh YouTube. Được rồi, Ngọc Hoan. Chúc quý vị có Nàng bị ép buộc mà, sao có thể đổ lỗi cho nàng? Đứng lên. Để cập nhật các video mới nhất. Yên tâm, ta đã sai người bảo vệ nàng. Triệu Thụy, hắn sẽ không động đến nàng nữa. Điện hạ, sau khi cho gia súc ăn bánh, đúng là bệnh đậu mùa. Bệnh đậu mùa. Được rồi, đừng lo. Triệu Vân, hóa ra ngươi đang cố lừa ta. Vân Nhi, ngươi không sao. Tốt rồi, ngươi đi nhanh lên. Con thú này, hắn sẽ giết người. Phụ hoàng, Nhi thần vẫn chưa cứu người. Hắn sẽ không làm gì được. Ngươi đừng bướng. Không ai trong các người chạy được. Phải ở lại đây xem lễ xưng đế của ta. Người đâu? Chặt tên chó Triệu Vân này thành thịt băm cho ta. Tam ca, ngươi nghĩ ngươi có thể trở thành hoàng đế của Đại Chu sao? Dựa vào binh mã của ta đã kiểm soát toàn bộ hoàng cung. Còn ai có thể chạm vào ta nữa? Triệu Thụy, đừng vui mừng sớm thế. Binh mã của ngươi đều đã bị vệ binh của ta khống chế. Cái gì? Không thể nào. Ngươi đang nói dối ta. Không phải vệ binh bị đậu mùa hết sao? Sao có thể khống chế binh mã của ta? Tam ca, nếu ta nói ta đã chữa khỏi bệnh đậu mùa thì sao? Dựa vào ngươi, chữa cái rắm. Bệnh đậu mùa chưa có thuốc chữa. Ngay cả có gọi thần y giỏi nhất thiên hạ cũng bất lực. Trùng hợp, điện hạ đã phát minh ra thuốc tiêm phòng. Bệnh đậu mùa ở Đại Chu đã được giải quyết. Bệnh đậu mùa đã được giải quyết sao? Rất tốt. Vân Nhi, câm miệng. Cái lão già ông. Triệu Vân, người giao lại quyền lực binh quyền cho ta. Rời khỏi Đại Chu. Nếu không thì ta sẽ giết cái lão già này. Vân Nhi, đừng nghe hắn. Chấm ra rồi. Chấm có chết cũng không sao. Không thể để đất nước rơi vào tay con thú này. Giỏi lắm. Chết đến nơi rồi, lão già ngươi vẫn còn nghĩ đến thiên hạ. Hôm nay ta sẽ giết ông. Tam ca an nghỉ nhé. Trong 7 bước không thể thoát. Phụ hoàng, người có sao không? Chấm không sao. Vân Nhi,
Sao ngươi lại làm vậy? Nhi thần làm vậy để dụ Triệu Thụy. Cách cuối mới phải giả vờ bị bệnh. Xin phụ hoàng tha thứ. Vân Nhi, ngươi không những không sai, chấm còn trọng thưởng cho ngươi nữa. Vân Nhi, nào, qua đây ngồi. Nào. Vân Nhi, ngồi xuống. Ngồi. Chấm bảo ngươi ngồi, cứ ngồi đi. Vân Nhi, từ hôm nay, ngươi sẽ làm hoàng đế của Đại Chu. Ngươi muốn thoái vị, cũng đến lúc rồi. Ngươi đã cho chậm thấy, ngươi có khả năng cai trị và mang lại hòa bình. Vị trí hoàng đế này truyền lại cho ngươi. Chấm thấy yên tâm. Điện hạ, phụ hoàng đã nói như vậy, sao không nhanh cảm ơn? Nhi thần tạ ơn phụ hoàng. Vân Nhi, vào ngày ngươi lên ngôi, chấm có chuyện phải nói cho người biết. Phụ hoàng cứ nói. Chấm nghĩ đã đến lúc người nên cưới công chúa Ngụy Quốc. Còn nữa, còn cả Ngọc Hoàn nữa. Chấm thấy cũng nên. Phụ hoàng không được. Nhi thần đã bị hủy hoại. Làm sao có thể? Phụ hoàng đã nói rồi. Còn không đồng ý, vậy ta sẽ từ nàng. Đừng. Thần thiếp nghe ngài. Tốt. Các vị ái khanh, chấm thấy Triệu Vân văn võ song toàn, có đủ năng lực chính trị. Từ giờ trở đi, chấm truyền lại ngôi cho bát hoàng tử Triệu Vân. Chấm thoái vị làm Thái Thượng Hoàng. Từ giờ trở đi, chấm sẽ không can thiệp vào chuyện chính trị của Đại Chu nữa. Truyền chỉ. Truyền bát hoàng tử Triệu Vân vào điện. Vân Nhi, tân hoàng lên ngôi, các đại thần quỳ bái. Chấm lên làm hoàng đế, ban hành niên hiệu mới là Khai Vận. Hãy kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Truyền Thái tử Phi Tô Thanh Ngọc vào điện. Phụng Thiên thành vận. Hoàng đế chiếu viết: Thái tử Phi Tô Thanh Ngọc là một người rộng lượng, biết kiếm thiếp về cho chấm, phong làm hoàng hậu, mẫu nghi thiên hạ. Thần thiếp lĩnh chỉ tạ ơn. Truyền Lâm Phi Phi, công chúa Đại Ngụy vào điện. Công chúa Đại Ngụy Lâm Phi Phi rất biết chiều lòng chấm, đặc biệt là khoản này ấy, phong làm quý phi, biệt hiệu tiên phi. Lâm Phi Phi lĩnh chỉ tạ ơn. Truyền Tiêu Ngọc Hoàn của Tiêu gia vào điện. Tiêu Ngọc Hoàn của Tiêu gia cũng rất biết chiều chấm, phong Ngọc Hoàn làm quý phi, biệt hiệu Thục Phi. Ngọc Hoàn lĩnh chỉ tạ ơn. Truyền tướng quân Tô Vô Mộc vào điện. Tô Vô Mộc thống lĩnh quân đội hoàng gia, thống lĩnh 3 quân, phong làm đại tướng đại nguyên soái thống lĩnh quân đội. Khâm thử. Tô Vô Mộc lĩnh chỉ tạ ơn. Chúng ái khanh, hôm nay chấm lên ngôi, đây là sắc lệnh đầu tiên của triều đình được ban hành. Thiên hạ rộng lớn, chữ viết khác nhau, khác biệt chính trị, cần thống nhất. Vân Nhi, ngươi muốn làm gì? Chấm muốn thống nhất chữ viết, thống nhất đường lối. Tô Vô Mộc, chấm ra lệnh cho người dẫn đầu 80 vạn binh mã thống nhất 6 quốc gia. Tốt. Thống nhất chữ viết, thống nhất đường lối. Vân Nhi thật dũng cảm. Phụ hoàng, người đã nghe câu nói này chưa? Điều khó nhất trên đời là làm một người đàn ông ý chí vững vàng và tình cảm mênh mang. Vận mệnh nằm trong Đại Chu, không nằm trong 6 nước. Tốt. Giỏi cho câu vận mệnh nằm trong tay Đại Chu. Chấm được trời ra lệnh, nhận nhiệm vụ cấp bách, muốn Đại Chu ta là người quyền lực nhất thiên hạ. Truyền ra soát lại chữ viết một lần nữa. Truyền lệnh của chấm công bố thiên hạ, để thiên hạ tôn thờ.
Để đại chu ta vạn năm, vạn năm, vạn vạn năm.